được chào đón quý vị đại biểu và các quý, các thầy cô giáo cùng toàn thể các bạn sinh viên đã có mặt trong buổi hội thảo ngày hôm nay. Ladies and gentlemen, the workshop market upgrade is about to start now, and welcome all of you to our workshop today. First of all, we would like to extend our sincere greeting and best wishes for health to all of our attendees. Kính chúc quý vị sức khỏe, chúc cho chương trình của chúng ta hôm nay diễn ra thành công tốt đẹp. Quý vị thân mến, Viện Ngân hàng Tài chính, Đại học Kinh tế Quốc dân trong 70 năm qua là đơn vị nghiên cứu và đào tạo hàng đầu trong lĩnh vực tài chính ngân hàng. Hiện nay, khi có quan hệ hợp tác chiến lược về nghiên cứu và đào tạo với các đơn vị uy tín trong và ngoài nước, các quốc gia có nền giáo dục tiên tiến như Mỹ, Anh, Úc, Pháp và Trung Quốc, và SAPP Academy là đơn vị đào tạo chuyên sâu trong lĩnh vực tài chính, kế toán và phân tích đầu tư tại Việt Nam. Công ty được thành lập với mục tiêu cung cấp các chương trình đào tạo theo chuẩn quốc tế như ACCA, CFA Program của các khóa học kỹ năng tài chính ứng dụng. SAPP Academy tập trung phát triển phương pháp đào tạo thực tiễn, kết hợp kiến thức học thuật với kinh nghiệm nghề từ các chuyên gia trong ngành, và qua quá trình làm việc phối hợp công tác, hai đơn vị thống nhất tiến đến ký kết hợp tác chiến lược nhằm khẳng định và mở rộng quan hệ giữa đại học và doanh nghiệp. Sự hợp tác đánh dấu tinh thần kết nối nhằm phát huy sức mạnh của mỗi bên, cùng phối hợp tổ chức để thực hiện các hoạt động từ học thuật đến thực tế, mang lại cho cộng đồng sinh viên của môi trường ngày càng năng động, cập nhật với các yêu cầu hàng ngày càng cao của thị trường. Và cùng với đó là chuỗi bài trao đổi về Nâng Hạng Thị trường chứng khoán năm 2026 để chào mừng buổi lễ ngày hôm nay. Ladies and gentlemen, before the start of the seminar, the leadership board of the School of Banking and Finance, SPF and SAPP Education Company are holding a cooperation signing ceremony to affirm and expand the relationship between the university and the enterprise. This cooperation marks a spirit of connection aiming to leverage the strength of each party, jointly organizing and implementing activities at both academic and practical levels, providing undergrads with a dynamic learning environment that is up to date with the increasing demands of the labor market. Và để tham dự với chương trình của chúng ta hôm nay, xin trân trọng giới thiệu quý vị đại biểu và các khách quý. To initiate the webinar, I would like to introduce the distinguished guests attending today's event. Với phía Viện Ngân hàng Tài chính, xin trân trọng giới thiệu. On behalf of the School of Banking and Finance, we are pleased to introduce. Xin trân trọng giới thiệu phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Xuân Quế, Viện trưởng Viện Ngân hàng Tài chính. Associate Professor Dr. Hoàng Xuân Quế, Director of the School of Banking and Finance. Xin trân trọng giới thiệu phó giáo sư tiến sĩ Phan Huy Nghị, Phó Viện trưởng Viện Ngân hàng Tài chính. Associate Professor Dr. Phan Huy Nghị, Vice Director of the School of Banking and Finance. Xin trân trọng giới thiệu tiến sĩ Trần Quốc Huy, Tránh Văn phòng Viện Ngân hàng Tài chính. Dr. Trần Quốc Huy, Chef of the School of Banking and Finance. Xin trân trọng giới thiệu tiến sĩ Trần Đức Thắng, Phó trưởng bộ môn Tài chính doanh nghiệp. Xin trân trọng giới thiệu tiến sĩ Phạm Xuân Hòa, trưởng bộ môn Tài chính công. Xin trân trọng giới thiệu tiến sĩ Vũ Hoàng Năng, Phó Viện trưởng Viện AFP. Với tất cả các thầy cô của Viện Ngân hàng Tài chính và Đại học Kinh tế Quốc dân cùng các thầy các bạn sinh viên đã có mặt trong buổi chiều ngày hôm nay. Về phía SAPP Academy, xin trân trọng giới thiệu. On behalf of the organizing unit, SAPP Academy, we are pleased to introduce. Xin trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Đức Thái, Giám đốc SAPP Academy. Mr. Nâng Hạng, Director of SAPP Academy. Xin trân trọng giới thiệu bà Nguyễn Thảo Linh, trưởng phòng marketing SAPP Academy. Ms. Nguyễn Thảo Linh, Marketing Leader, SAPP Academy. Xin trân trọng giới thiệu về phía Viện CFA Hoa Kỳ và diễn giả, xin trân trọng giới thiệu. Representative from the CFA Institute and guest speakers. Xin trân trọng giới thiệu ông Richard McKinway, giám đốc cấp cao khu vực châu Á Thái Bình Dương. Richard McKinway, Senior Director of Advocacy and Education Agency. Xin trân trọng giới thiệu
Kính thưa ông Nguyễn Đức Thái, Giám đốc điều hành SAPP Academy. Kính thưa ông Richard Gilliway, Tổng Giám đốc cấp cao khu vực châu Á Thái Bình Dương, CFA Institute. Kính thưa ông Rob Langit, CFA CIPM, Giám đốc phát triển chương trình CFA toàn cầu của CFA Institute. Kính thưa bà Florian Wong, Giám đốc quan hệ đối tác và giải pháp khách hàng khu vực châu Á Thái Bình Dương. Kính thưa ông Lưu Văn Lương, Phó Giám đốc khối phân tích và tư vấn đầu tư, Công ty chứng khoán Bảo Việt. Kính thưa các quý vị đại biểu, các thầy cô giáo cùng toàn thể các bạn sinh viên thân mến. Trước hết, xin phép thay mặt tập thể sư phạm Viện Ngân hàng Tài chính xin được gửi tới các quý vị đại biểu và toàn thể các bạn sinh viên lời kính chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa các quý vị đại biểu, trước hết, kính thưa các quý vị đại biểu, trong những năm gần đây, thị trường tài chính Việt Nam đang đứng trước những cơ hội lớn nhưng cũng không ít những thách thức. Một trong những vấn đề được cộng đồng tài chính trong nước và quốc tế đặc biệt quan tâm là mục tiêu nâng hạng thị trường chứng khoán Việt Nam. Ngày 8 tháng 10 năm 2025, tổ chức xếp hạng thị trường quốc tế FTSE Russell đã công bố thị trường chứng khoán Việt Nam đã đáp ứng toàn bộ các tiêu chí chính thức và được nâng hạng từ thị trường cận biên lên thị trường mới nổi thứ cấp, theo kế hoạch là tháng 9 năm 2026. Nếu mục tiêu này được hiện thực hóa, thị trường chứng khoán Việt Nam sẽ có nhiều cơ hội để thu hút dòng vốn đầu tư quốc tế có quy mô lớn, đồng thời nâng cao mức độ minh bạch, tính chuyên nghiệp và hiệu quả vận hành của toàn bộ thị trường tài chính. Tuy nhiên, nâng hạng thị trường chứng khoán không chỉ là câu chuyện của các nhà hoạch định chính sách, các nhà quản lý, các nhà đầu tư, v.v. mà còn là câu chuyện của các nhà đào tạo, của vấn đề chất lượng nguồn nhân lực trong lĩnh vực tài chính ngân hàng, đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của thị trường tài chính. Khi thị trường ngày càng tiệm cận với các chuẩn mực quốc tế, các tổ chức tài chính sẽ đặt ra những yêu cầu ngày càng cao đối với đội ngũ nhân sự, từ năng lực phân tích, quản trị rủi ro đến đạo đức nghề nghiệp và tư duy đầu tư. Chính vì vậy, đối với các bạn sinh viên ngành tài chính ngân hàng, việc chuẩn bị hành trang kiến thức và kỹ năng nghề nghiệp phù hợp là hết sức quan trọng. Những chương trình đào tạo và các chuẩn mực nghề nghiệp quốc tế như CFA sẽ góp phần quan trọng trong việc xây dựng nền tảng chuyên môn vững chắc, giúp các bạn tiếp cận gần hơn với các tiêu chuẩn hóa toàn cầu của hệ thống tài chính. Tôi tin rằng hội thảo ngày hôm nay với các nội dung trao đổi của các chuyên gia đến từ CFA Institute, các tổ chức tài chính và các đối tác đào tạo sẽ mang đến những góc nhìn thực tiễn và giá trị, giúp các bạn sinh viên hiểu rõ hơn về sự chuyển dịch của dòng vốn trên thị trường tài chính cũng như những con đường nghề nghiệp trong tương lai. Thay mặt Viện Ngân hàng Tài chính, tôi xin trân trọng cảm ơn CFA Institute, SAPP Academy, Công ty chứng khoán Bảo Việt đã phối hợp tổ chức sự kiện có ý nghĩa này. Cuối cùng một lần nữa xin được kính chúc các quý vị đại biểu, các diễn giả, các thầy giáo, cô giáo và toàn thể các bạn sinh viên có thật nhiều sức khỏe và nhiều niềm vui. Chúc cho hội thảo của chúng ta hôm nay thành công tốt đẹp. Xin trân trọng cảm ơn. Tiếp theo, xin trân trọng kính mời ông Nguyễn Đức Thái, Giám đốc điều hành SAPP Academy đưa lời phát biểu. Xin trân trọng kính mời. Next, we'd like to respectfully invite Mr. Nguyễn Thái, Director of SAPP Academy, to deliver a brief speech. Kính thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Hoàng Xuân Quế cùng tất cả các anh chị lãnh đạo tại Viện Ngân hàng Tài chính của Đại học Kinh tế Quốc dân, kính thưa tất cả các anh chị đến từ CFA, các anh đến từ Bảo Việt Securities. Tôi là Nguyễn Đức Thái và ngày hôm nay tôi cũng rất là vui khi mà được đứng ở đây để có thể phát biểu cũng như là thảo luận về mối quan hệ giữa SAPP Academy và Đại học Kinh tế Quốc dân. Thế thì lời đầu tiên thì cũng cho phép tôi xin được gửi lời chào cũng như lời kính chúc sức khỏe đến tất cả quý vị đại biểu cùng tất cả các em sinh viên trong buổi lễ ngày hôm nay ạ. Trong hơn 11 năm qua đồng hành cùng với cả Đại học Kinh tế Quốc dân, ngày xưa thì là trường Đại học Kinh tế Quốc dân, bây giờ là Đại học Kinh tế Quốc dân, cùng với cả là một trong 40 đối tác toàn cầu của
viện CFA tại Việt Nam. Hiện tại ở Việt Nam thì chúng tôi là đối tác lớn nhất với khoảng hơn 3.000 học viên CFA mỗi năm. Thì chúng tôi cũng đã đào tạo rất là nhiều các cái lứa để có thể đáp ứng được với các tiêu chuẩn toàn cầu, và hiện tại cũng đang nắm giữ các cái vị trí rất là quan trọng trong các cái tổ chức về tài chính như là chứng khoán, như là ngân hàng, như là quỹ đầu tư ở cả thị trường Việt Nam, ở cả thị trường quốc tế. Thế thì ngày hôm nay thì giữa SAPP Academy với Viện Ngân hàng Tài chính Đại học Kinh tế Quốc dân sẽ đi đến cái việc ký kết MOU nhằm thể hiện nỗ lực chung của chúng tôi, của đại học cũng như là của Viện CFA trong việc phát triển các cái chương trình đào tạo trong lĩnh vực tài chính theo tiêu chuẩn quốc tế, triển khai các hoạt động học thuật như ngày hôm nay, các hội thảo chuyên môn cũng như là các cái cơ hội nghề nghiệp, mang đến các cơ hội nghề nghiệp cho các em sinh viên để các em có thể làm việc trong các cái định chế tài chính, các cái đơn vị tài chính theo chuẩn mực quốc tế, hỗ trợ các em trong việc tiếp cận các cái chứng chỉ cũng như là các cái tiêu chuẩn nghề nghiệp quốc tế, và đặc biệt là tăng cường cái sự kết nối giữa đào tạo học thuật của đại học với cả thị trường lao động. Thế thì chúng tôi tin rằng là cái sự hợp tác giữa SAPP Academy với Đại học Kinh tế Quốc dân, đặc biệt là Viện Ngân hàng Tài chính cùng với cả Viện CFA là một trong các hợp tác rất là có ý nghĩa để đem đến một cái trải nghiệm mà toàn cầu cũng như là một cái chất lượng toàn cầu trong các cái câu chuyện về đào tạo cũng như là thị trường lao động. Thì rất là cảm ơn Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Xuân Quế đã ủng hộ, các anh chị lãnh đạo cũng đã ủng hộ, đặc biệt là sự ủng hộ của tất cả các em sinh viên trong buổi lễ ngày hôm nay. Xin chân thành cảm ơn và chúc buổi lễ thành công tốt đẹp. Xin cảm ơn những cái trong buổi lễ đã sân khấu để có nhất món quà. Nên tôi cảm ơn đến từ Viện Ngân hàng Tài chính. Xin kính mời Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Xuân Quế sẽ lên sân khấu để trao tặng món quà cho Nguyễn Đình Hải. Xin trân trọng kính mời. Đây món quà anh xin cảm ơn đến từ Viện Ngân hàng Tài chính và gửi đến SAPP Academy. Một lần nữa xin chào kính mời Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Xuân Quế sẽ lên sân khấu để đón nhận món quà đến từ ông Nguyễn Đình Hải, giám đốc SAPP Academy. Vâng, xin cảm ơn phần trao quà vừa rồi. Và sau đây chính là phần quan trọng nhất của buổi lễ ngày hôm nay, chính là lễ ký kết thỏa thuận hợp tác chiến lược giữa Viện Ngân hàng Tài chính và SAPP, công ty trách nhiệm và công ty trách nhiệm hữu hạn giáo dục CFA. Xin trân trọng kính mời. The following is the important part of today's ceremony: the signing of the cooperation agreement between the School of Banking and Finance and SAPP Academy. Xin trân trọng kính mời đại diện lãnh đạo của hai đơn vị. Xin kính mời giáo sư tiến sĩ Hoàng Xuân Quế và ông Nguyễn Đức Thái sẽ lên bàn để ký kết, tiến hành ký kết và trao đổi thỏa thuận hợp tác chiến lược để cùng ghi nhận, kết nối và tạo nên sức mạnh tổng hợp trong thời gian tới. Xin trân trọng kính mời. We respectfully invite the representative from the two organizations, Associate Professor Dr. Hoàng Xuân Quế and Mr. Nguyễn Thái, to the signing table to proceed the signing and exchange of the cooperation agreement. And we also please invite the three esteemed guests from the CFA Institute to join and stand behind the two leaders to witness the signing of the cooperation agreement between the two organizations. Và xin kính mời quý khách hãy cùng bước lên sân khấu cùng hai lãnh đạo đơn vị để cùng chứng kiến các phút ký kết thỏa thuận hợp tác giữa hai đơn vị. Xin trân trọng kính mời ông Hiểu, giám đốc cấp cao khu vực châu Á Thái Bình Dương. Xin kính mời ông CFA, CIPM, giám đốc phụ trách định hướng phát triển chương trình CFA trên toàn cầu.
đó xin trân trọng kính mời tiến sĩ Quốc Năng, Phó Viện trưởng Viện Ngân sẽ lên sân khấu để cùng mang bệnh vào không khí này. Kính mời. Vâng, đây chính là lễ ký kết của một trong nhất của lễ ký kết hợp tác chiến lược giữa Viện Ngân hàng Tài chính và công ty trách nhiệm hữu hạn giáo dục SAPP, và rất mong rằng chúng ta sẽ cùng có những chương trình để cùng kết nối với các sinh viên nhiều hơn nữa, tạo ra những dự án, những mục tiêu tốt đẹp hơn nữa trong tương lai. Xin mời quý đại biểu sẽ cùng tiến lên phía trên cùng chúng tôi lưu niệm trong buổi chiều này. Em mời hai thầy Hòa với thầy Thắng này. Người đó xin chào mời tiến sĩ Phạm Xuân Hòa, trưởng bộ môn tài chính công, và tiến sĩ Vũ Hoàng Nam và tiến sĩ Trần Đức Thắng, phó trưởng bộ môn tài chính trách nhiệm công việc dân khẩu để chúng tôi lưu niệm trong buổi chiều ngày hôm nay. Xin chào các bạn. Đây là một góc vô cùng quan trọng, sự hợp tác chiến lược giữa Viện Ngân hàng Tài chính và công ty trách nhiệm hữu hạn giáo dục SAPP. Lệnh. Xin cảm ơn quý đại biểu, xin cảm ơn sự hợp tác vô cùng quan trọng này. Kính thưa quý vị đại biểu, thầy cô, khi lễ ký kết hợp tác giữa Viện Ngân hàng Tài chính và công ty cổ phần công ty trách nhiệm hữu hạn giáo dục SAPP đến đây xin được khép lại. Kính chúc quý vị và kính chúc của gia đình hợp tác của chúng ta giữa Viện Ngân hàng Tài chính và công ty SAPP Academy sẽ ngày càng phát triển bền vững và tốt đẹp trong thời gian tới. Xin trân trọng cảm ơn. The signing ceremony between the School of Banking and Finance and SAPP Education Company hereby comes to a close. We sincerely wish the partnership between the School of Banking and Finance and SAPP Education continue to grow and lasting success in the years to come. Thank you for your presence. Kính thưa quý vị đại biểu, để tri ân các diễn giả tham gia buổi hội thảo Nâng Hạng Thị Trường chứng khoán 2026 ngày hôm nay, SAPP Academy và Viện Ngân hàng Tài chính xin các những bó hoa và những phần quà tươi thắm cho quý vị. Và xin kính mời ông Nguyễn Đức Thái và giáo sư tiến sĩ Hoàng Xuân Quế sẽ cùng tiến lên sân khấu. Xin trân trọng kính mời. Và cùng với đó xin trân trọng kính mời ông Richard Pháp Gilaway, giám đốc cấp cao khu vực châu Á Thái Bình Dương. Xin trân trọng kính mời ông Bob Danwick, CFA CIPM, giám đốc phụ trách định hướng và phát triển chương trình CFA trên toàn cầu. Xin
vô cùng. Từ những diễn giả dù là những đại biểu chúng ta sẽ cùng đến đây cùng dành thời gian chia sẻ với các bạn sinh viên trong buổi chiều ngày hôm nay. Và hứa hẹn rằng những diễn giả này sẽ mang cho chúng ta những kiến thức đầy đủ nhất về thị trường chứng khoán thời gian tới. Xin cảm ơn các diễn giả của chúng ta. Quý vị thân mến, các bạn có lẽ rằng đây là khoảnh khắc mà tất cả chúng ta đều rất mong chờ để công an tất cả các sinh viên trong buổi chiều ngày hôm nay cũng đang rất muốn được lắng nghe những lời chia sẻ về kiến thức về thị trường chứng khoán của các đại biểu của chúng ta. Và ngay giờ đây không để quý vị phải chờ đợi lâu hơn nữa, chúng ta sẽ bắt đầu buổi hội thảo Nâng Hạng Thị Trường 2026, chuyển dịch vốn, nâng chuẩn, năng, hiểu rõ đường nghề. And now, I believe many of you are eager to begin the program. Without further delay, let us officially begin the workshop. Market Outbreak 2026, Capital Flow Shift, Raising Skill Standards, and Understanding Career Pathways. Các bạn thân mến, Việt Nam đã đứng trước cơ hội nâng hạng thị trường chứng khoán vào năm 2026, khi tổ chức xếp hạng quốc tế như FTSE Russell và MSCI tiếp tục theo dõi và đánh giá tiến độ của thị trường. Và điều này không chỉ mở ra cơ hội thu hút dòng vốn quốc tế vô cùng lớn, mà còn đặt ra nhu cầu ngày càng cao đối với nguồn nhân lực tài chính có năng lực phân tích, tư duy thị trường và chuẩn mực nghề nghiệp ban đầu. Và cùng với đó, buổi hội thảo ngày hôm nay giúp các bạn sinh viên hiểu rõ hơn về bức tranh thị trường với định hướng nghề nghiệp trong ngành tài chính trong giai đoạn tới. Và nội dung buổi hội thảo ngày hôm nay sẽ gồm 3 phần chính. Phần 1 là bối cảnh thị trường, sự di chuyển của dòng vốn. Phần 2 sẽ là bài sai, nơi quyết định dòng tiền. Và phần 3 sẽ là nâng hạng thị trường, nâng chuẩn nghề nghiệp, góc nhìn quốc tế. Và sau đây, xin trân trọng kính mời anh Lưu Văn Hương, Phó Giám đốc Khối phân tích đầu tư Công ty cổ phần chứng khoán Bảo Việt sẽ bước lên sân khấu để chia sẻ với các bạn sinh viên về sự di chuyển của dòng vốn hiện nay. Xin trân trọng kính mời. Xin kính chào thầy cô, xin chào các bạn sinh viên, xin chào diễn giả. Tôi là Lương. Chắc là profile của tôi chắc là đầu thì có chắc là chưa giới thiệu hết, thì có thể là tôi nói khoảng chút là tôi là Lương, thì tôi có 15 năm kinh nghiệm làm việc về phân tích đầu tư tại ở công ty chứng khoán Bảo Việt và làm việc với các định chế tài chính tổ chức ở trong nước và ngoài nước, bao gồm cả các kinh nghiệm về tư vấn đầu tư, cả về huy động vốn và các công cụ khác. Thì hôm nay thì tôi sẽ chia sẻ những kinh nghiệm của tôi về không chỉ là cái cơ hội của thị trường chứng khoán, và thực ra thì tôi cũng xin phép ban tổ chức là thay đổi cái cách tiếp cận một chút. Thì tôi thì sẽ không trình bày theo hướng là đi về dự báo xu hướng hay là triển vọng thị trường nữa, mà tôi các theo hướng là tôi sẽ chia sẻ qua cái dự báo và các cái xu hướng thị trường. Tôi sẽ chia sẻ nhiều hơn là các công việc mà chúng tôi hay làm. Các bạn sinh viên ở đây sẽ hình dung được là nếu như sau này chúng ta sẽ đi làm công việc này thì chúng ta sẽ phải thiết bị công việc như nào, hay là tính chất công việc mà hàng ngày chúng tôi sẽ làm các bạn sẽ hiểu được hơn về công việc của chúng tôi. Thì đầu tiên nói về cái hoàn cảnh về bối cảnh vĩ mô Việt Nam, thì trên màn hình là các bạn có nhìn thấy là các cái biến tố, các sự kiện của năm tài chính. Những năm nó sẽ có rất nhiều sự kiện và ảnh hưởng đến thị trường chứng khoán. Thì nếu như nhìn lại 2025 thì có 3 cái sự kiện chính và nó sẽ ảnh hưởng đến thị trường chứng khoán. Thứ nhất là nghị quyết về 68 về phát triển kinh tế tư nhân. Thì tôi nhớ ở đây những cái chứng khoán cho biết là năm 2025 thì riêng nghị quyết này làm thị trường chứng khoán đã tăng khoảng 300% điểm hơn từ chúng tôi. Khi có những cái dự án các cổ phiếu như là họ được theo một số cổ phiếu họ sẽ là rất mạnh, và riêng đóng góp của cái này nó là thị trường khoảng 3-400 điểm.
cái cuối năm ấy, thực ra thì có thêm nghị quyết 19 về kinh tế phát triển kinh tế nhà nước nữa. Thì thực ra thì nghị quyết đấy là đầu năm 2016 chúng tôi cho là ngành năng lượng chúng tôi để câu chuyện là tính chất điểm mạnh. Thì đối với câu chuyện về phát triển kinh tế nhà nước ấy, thì nó sẽ được thị trường tăng điểm là các cái nhóm cổ phiếu về đầu ngành nhà nước như là gas hay là điện áp và kinh tế nhà nước. Thì riêng những thời điểm khi có nghị quyết 19 ban hành thì chúng tôi ước tính thị trường tăng trưởng khoảng đâu đấy khoảng 100 điểm. Còn cuối năm, trong thời điểm cuối năm thì có nghị quyết liên quan đến FTI nữa. Thì nó có, thực ra thì FTI thì càng về cuối thì cái hiệu ứng của nghị quyết nó càng giảm dần. Tức là khi nghị quyết FTI ra thì nó chỉ sản xuất của các cổ phiếu như FTI khoảng từ 1 đến 2 phiên thôi. Còn sau đấy thì nó lại gần như là các bạn không quá lớn. Thì chúng ta thấy rằng là cùng tính chất các sự kiện đấy trong năm như năm 2025 thì cái hiệu ứng lên thị trường nó giảm dần. Đầu năm là biết 6 tháng. Kinh tế tư nhân thì trường tăng đến 300 điểm, nghị 19 khoảng 100 điểm, và đến khi FDI thì nó tác dụng nó không còn nhiều nữa, có thể là cái hiệu ứng của nghị quyết sẽ giảm dần. 2025 thì chúng ta thấy rằng là có một sự kiện về thiên tai đen, đó là khi mà ông Trump áp thuế lên toàn thế giới, trong đó có Việt Nam là nó rất là lớn. Thì chúng ta biết là thiên tai đen nó là một cái mà nó ảnh hưởng rất là lớn, và khi chúng tôi làm nghề thì năm nào có thiên tai đen. Đúng năm nay thì là cuộc chiến Mỹ-Iran nó xảy ra ngay đầu cuối tháng 2 này, tức là thiên tai đen. Thì làm thế nào để dự báo thiên tai đen, để làm thế nào để quản trị được cái độ thiên tai đen đấy nó không ảnh hưởng quá nhiều chúng ta. Thì chúng tôi thì các bạn ấy là tôi nghĩ là ở đây các bạn thì có thể đã được sẽ dành câu hỏi cho các phần thể để chúng tôi chia sẻ những cách của chúng tôi để tư vấn khách hàng hay còn chính bản thân cho công ty ở đây để mà bảo vệ cái dự án của trước các dung hai đấy nó sẽ cách tốt nhất, cách như nào để mình bảo vệ tốt cho cái thực hiện thiên tai đen. Thì đấy là cái công việc của chúng tôi phải làm trong các cái công việc hàng ngày của mình. Thì còn đây ở phần cuối cùng là chúng ta nhìn thấy là các cái cân đối vĩ mô tổng thể của Việt Nam trong một năm. Thì đây có những cái cân đối vĩ mô chính như là GDP, CPI, FDI, dư nợ tín dụng. Thì đây là cân đối tổng thể của Việt Nam. Thì nhiệm vụ chúng tôi nó chỉ đưa ra các dự báo trong một năm, mà chúng tôi cũng phải là ví dụ như là dư nợ tín dụng nếu như tăng 7-6% thì nó sẽ tác động đến thị trường chứng khoán như thế nào, nếu tăng 15% thì nó sẽ nào tăng thấp hơn thì tác động đến chứng khoán nào, hay là CPI nếu như chúng ta 3-7% thì nó sẽ tác động đến chứng khoán như nào, hay nếu như lên 4%, lên 4.5 tác động đến chứng khoán như nào, hoặc là ví dụ như là GDP tăng 8% và cái bạch năm nay là 10%. Thì nếu trụ cột tăng trưởng như nào và các ngành nghề ở hưởng lợi thì đấy là công việc mà các chuyên gia hay là làm trong nghề tài chính là sẽ thường xuyên đối mặt hàng ngày. Còn đây là cái góc nhìn về cái câu chuyện về liên quan đến các cái tham số của thị trường chứng khoán. Cái phần bên trái là phần số lượng đổi mới tài khoản và phần bên phải là số lượng margin của thị trường chứng khoán. Thì cái phần ở bên trái và phần bên trái thì chúng ta thấy là có hai cái điểm của thời gian của chúng ta đây là rất là nhớ, là lúc chúng ta nhớ mốc Covid là năm 2021 2022 là cái phần ở bên trái, phần Covid sáng chúng ta thấy là cái lượng mở tài khoản nó tăng rất là nhiều so với trước, và 2025 là cái lượng tài khoản mở mới rất là nhiều. Thì cả hai cái này chúng ta thấy một sự trường hợp là khi mà lượng tài khoản mới tăng rất là nhiều thì cả hai cái điểm đấy thị trường chứng khoán tăng rất là tốt, tức là cái thị trường chứng khoán khá liên thông với lại khi mà mở lượng tài khoản. Tất nhiên không phải đây là yếu tố duy nhất trong thị trường tăng trưởng, mà chúng ta thấy là cái việc mở lượng tài khoản nó sẽ tác động rất là trực tiếp thị trường chứng khoán. Ở đây thì tôi cũng kể câu chuyện là khi mà tôi gặp khách hàng ở bên cũng chính là dịch Covid và nó chỉ sớm cái thời Covid khoảng 1-2 tháng thì thôi, thì tôi gặp một đối tác lớn là IBS ở Singapore và tôi muốn chơi với họ. Khi mà tôi chia sẻ họ câu chuyện là ở Việt Nam chúng tôi thời điểm đấy nó có công nghệ là KYC và mở tài khoản phát hiện ra cái mở online của các người trực tiếp. Thì cái việc đấy là bây giờ chúng tôi ở Việt Nam thì chúng tôi nói là chúng tôi mở tài khoản chỉ trong 3 phút thì tất cả họ đều rất là ngạc nhiên và chúng ta nhìn vào này, và ngay lập tức ở đấy họ thấy họ ngồi nhau mua tài khoản mua. Thì đấy là cái mà kinh nghiệm tôi nhận thấy được là ở các thị trường trước thì họ có kinh nghiệm, họ chia sẻ cái lan tỏa đấy là mình đấy là một công việc mà mình kiểm nghiệm lại là sau này thị trường khoán nó phản ứng được rất là hay là sau thì có mở tài khoản lượng tiền nhiều thì không rất là nhiều, rất là tốt cho thị trường khoán. Và 2015 năm đấy chúng ta thấy rất là nhiều tài khoản, cái này thì để ý 2025 là sự tài khoản mà chúng ta nhìn thấy 2025 là năm mà cái lượng tài khoản tăng rất nhiều. Thực ra cái bài học của các người
thời đi trước các thị trường phát triển rất là các từ chúng ta, ví dụ như là các đối tác đấy khi mà thì tôi ngồi lại thì họ chia sẻ kinh nghiệm rất là cụ ý. Ví dụ như là khi tôi ngồi với họ thì họ nói với tôi là tỷ lệ vốn hóa trên thị trường GDP của chúng ta bây giờ đang là 30%, thì tôi nói là 60%, thì họ cái kế hoạch của mục tiêu chính phủ là 100%, thì tôi nói là 2025 là 75%, 80% và 2030 là 100%. Thì rõ ràng đến 2025 là cái tỷ lệ vốn hóa của thị trường chứng khoán GDP đã đạt 100%, tức là hoàn thành cái con số đấy. Tức là các con số cái guidance chính phủ nó rất có ý nghĩa tham chiếu đến cái tốc độ mức độ tăng trưởng của chứng khoán. Và khi các thị trường đi trước như MSCI các thị trường họ nhìn được cái việc đấy thì nó rất là có ý nghĩa trong việc cho chúng ta các dự báo. Và năm nay đầu năm đầu năm 2016 khi mà Bộ trưởng Tài chính thì lại cầm các sở sản xuất sở chứng khoán thì thấy là tài chính cũng đưa ra thông điệp là kế hoạch năm nay tiêu vốn hóa thị trường chứng khoán GDP bao gồm cả cổ phiếu chiếm là 100%, thì 100% là cái để chúng ta cái con số tăng trưởng chứng khoán trong năm nay ở trên góc độ nhà người quản lý. Và hiện tại thì mức GDP vốn hóa GDP nó là 80%, chứng khoán cái được cũng trong năm nay cái kỳ vọng của các quản lý đối với mục tiêu của thị trường chứng khoán trong các sản phẩm của mình đến như thế nào. Còn bên phải là con số về cái dư nợ margin trên cho thị trường chứng khoán, thì chúng ta biết là thị trường chứng khoán là kênh nợ vốn rất là nặng trong nền kinh tế. Quy định pháp lý là tối đa 2 lần trên vốn chủ sở hữu, và đấy chúng ta mới sử dụng vốn đấy khoảng một lần, tức là dư địa ở cái phần margin thị trường chứng khoán của Việt Nam về dư địa còn rất là lớn. Thì đối với lại ở đây thì chúng ta nhìn con số tuyệt đối là dư nợ margin hiện tại đang khoảng hơn 400.000 tỷ, nếu nó quy đô thì khoảng 16-17 tỷ đô, và nếu như so với GDP chúng ta là khoảng 500 tỷ đô làm tròn đi thì tỷ lệ vốn mà trên tỷ lệ margin trên GDP nó khoảng 3%. Nhưng mà thực tế thì chúng tôi thấy là các thị trường phát triển thì tỷ lệ cái huy động vốn qua kênh chứng khoán thì nó chỉ có khoảng 1 đến sắp xỉ hơn 1% với các thị trường Trung Quốc có thể hơn một chút, Mỹ cao hơn, và thị trường như Hàn Quốc hay Nhật thì sinh những con số, nhưng mà các thị trường khác tỷ lệ tự dựa margin trên vốn hóa và thị trường không quá lớn, để chúng ta thấy là các thị trường khác thì họ ít sử dụng đòn bẩy của chúng ta, và nhưng mà rõ ràng là chứng khoán nó vẫn là một kênh rất là quan trọng để huy động vốn của nền kinh tế. Đây là các tuyến số để tổng với các cân đối vĩ mô của Việt Nam. Thì thực ra thì chúng ta làm nghề những ai đầu tư thì khi chúng ta nhìn cái bảng này thì có ai ra quyết định đầu tư thì còn dụ như chúng ta cái bảng này cho khách hàng hay là cho nhà đầu tư rất khó có thể ra quyết định từ cái bảng này. Chúng ta chỉ nhìn thấy một cách tổng thể là từ 2026, 2025 thì các cái cơ đồ vĩ mô như này là sự kiện tranh là tích cực hay tích cực hay là sự rủi ro. Nhưng mà khi chúng tôi làm nghề thì chúng tôi phải làm khác rất là nhiều. Ví dụ như là khi chúng ta chia theo cái tần suất của các con số này theo khoảng thời gian về tablet về thông tin, thì chúng ta biết là GDP chúng ta là hàng quý, có số liệu hàng quý, chỉ số về bán lẻ toàn tháng, xuất khẩu thì có thể hàng quý, nhưng mà các chỉ số như là CPI thì là hàng tháng. Còn các chỉ số như là các cái lãi suất rất là quan trọng của thị trường, lãi suất và cái tỷ giá là hai cái biến động hàng ngày. Thì cái việc mà chúng ta các chỉ số đấy là biến động hàng ngày nó rất là quan trọng. Ví dụ như là ở đây chúng ta có thể nói là mất giá của Việt Nam đồng so với lại USD là 5%, hoặc là 3% là mức hợp lý một năm. Nhưng mà cái biến động cái trung bình năm, nhưng mà nếu trong thời điểm trong năm ấy, ví dụ như là Việt Nam đồng nói là đây đến 5%, xong nó xuống đến 3%, vì là câu chuyện hoàn toàn khác, xuống 2% thì bình quân cả năm vẫn là 3% trong tầm kiểm soát. Nhưng mà khi mà là tỷ giá Việt Nam đồng mà tăng từ 2%, có giá 200 đến 5% thì nó là yếu tố rất là rủi ro đối với thị trường chứng khoán. Nhưng mà lại tổng thể thì nếu chúng ta chỉ nhìn một cái số của một năm thì rất là khác rất là nhiều. Thì cái tính chất công việc của chúng tôi các bạn hiểu là với các cái số mà nó biến động hàng ngày thì nhiệm vụ chúng tôi là phải dự báo cái xu hướng nó còn quan trọng hơn là dự báo cái con số NPM, cái con số cuối cùng của năm này. Số cuối cùng của năm chỉ là bức tranh tổng thể về ngành vĩ mô thôi, nhưng mà lãi suất mà biến động cũng như đang tăng từ 6% đến 10% thì nó cái tỷ lệ rất rủi ro với thị trường chứng khoán ở đây kinh tế nói chung. Và cuối năm 2016 thì nó lại không rủi ro, nhưng mà cái biến động trong kỳ thì nó lại là một cái rất là nhạy cảm và rất là rủi ro đối với lại cái
thị trường tài chính thì cái việc của chúng tôi là không chỉ đưa ra con số này dự báo vào thời điểm cuối năm mà cái việc dự báo xu hướng của các chỉ số này trong ngắn hạn rất là quan trọng. Hay là CPI thì CPI không chỉ là cái việc là rate hoặc là con số CPI trong rate bao nhiêu mà nó là xu hướng của CPI. Nếu như xu hướng của CPI là tăng thì nó rất là rủi ro. Kể cả cuối năm nó tăng xong nó giảm thì nói đấy, mặc dù CPI thì được nhưng mà nếu nó tăng xong nó giảm thì câu chuyện rất là khó, rất khác hoàn toàn. Tức là nếu như CPI chúng ta cứ bằng đều đều đến các quý thì tăng thì nó rất là ok. Thì đấy là cái tính chất công việc mà đối với lại các người làm là về đầu tư kể cả buy side thì là đều thực hiện công việc dự báo về mang tính chất là xu hướng chứ không phải là một con số cụ thể không. Về nói về câu chuyện nâng hạng của thị trường chứng khoán Việt Nam thì ở đây tôi cũng chia sẻ một góc nhìn thì đúng là những cái thông tin những cái ở trên slide cũng phải này là tôi thấy rất là hữu ích đối với lại chúng ta. Vì khi chúng ta nói về câu chuyện nâng hạng thì mục tiêu của chúng ta không phải là thu hút được 1 tỷ đô hay 2 tỷ đô, nhiều công ty thì chỉ khoảng 1,4 tỷ đô vào thị trường chứng khoán, nhưng mà mục tiêu của chúng ta thì không phải như vậy. Rõ ràng là cơ quan quản lý cụ thể là chứng khoán nhà nước cái nỗ lực của họ trong 10 năm vừa rồi khi mà việc tổ chức nâng hạng và họ làm việc rất là nhiều để nâng hạng thì mục tiêu của chúng ta cơ quan quản lý chắc là không phải chúng ta để đánh đổi để 1 hay 2 tỷ đô đấy. Rõ ràng là khi chúng ta nâng hạng là chúng ta nâng hạng gì là chúng ta nâng chuẩn chúng ta lên để ngang bằng với các nước. Tức là khi chúng ta ngang bằng các nước rồi thì sân chơi tức là không bằng anh cũng chơi các hạng thì tôi cũng như thế. Và cái nâng hạng sẽ giúp chúng ta là sử dụng đây tôi thấy cái thông tin này rất là hữu ích này, tức là bộ研sâu hơn phải là tài chính toàn cầu, cái này rất là hữu ích này. Cơ hội tiếp cận toàn cầu từ quốc tế thì đấy là điều của nâng hạng củng cố vị thế trong các đàm phán thương mại khu vực. Tại khi chúng ta nâng hạng thì nếu nói cái hạng chúng ta cải thiện thì rõ ràng là với hiệu vốn là câu chuyện về trên thị trường tài chính cũng như là các hoạt động về ký kết là giao thương thương mại chúng ta sẽ được cải thiện rất là nhiều. Hay là tạo hữu ích với nâng cao kỳ với lại ngân hàng nước VN thì rõ ràng là khi chúng ta nâng hạng chúng ta thấy là chúng ta phải nâng chuẩn chúng ta lên. Các bạn ở đây nếu như ai đầu tư chứng khoán trong năm ở đây hoặc là ai có người làm kinh doanh ở trong gia đình đã biết là tại sao năm ở đây các cơ quan quản lý luôn luôn siết các điều kiện của mình nó càng ngày càng chặt lên. Mục tiêu là gì? Mục tiêu là để chúng ta phải đáp ứng được cái câu chuyện sân chơi công bằng đầu tư, cũng như là khi ta nâng hạng chúng ta gọi nhà nước ngoài ở đây họ ở bên nước họ rất là văn minh và khen, nhưng mà sang Việt Nam thì như vậy là lẻo thì rõ ràng là cuộc chơi nó không bằng sự đầu tư nước ngoài của người trong nước. Thì rõ ràng là cái việc mà chúng ta phải nâng chuẩn và chúng ta phải tuân thủ các quy định về pháp lý nhiều hơn, đó là cuộc chơi công bằng, như thế chúng ta sẽ phát triển dài hơn. Thì rõ ràng câu chuyện nâng hạng là chúng ta sẽ nhìn vào sau này sẽ tạo một nền tảng lâu dài cho chúng ta thị trường chứng khoán Việt Nam có cái khung pháp lý tốt hơn và cái câu chuyện dài hạn của thị trường Việt Nam thì hiệu vốn rất là tốt. Ở đây thì tôi có chia sẻ là trong năm 2006 này thì những ủy ban chứng khoán các quản lý nhà nước đối với các cái hoạt động chứng khoán thì có những yêu cầu rất là khe với chúng tôi. Ví dụ như là khi mà đầu tiên là quy định về quản lý người hành nghề thì là bây giờ ủy ban chứng khoán là quản lý bằng số và những quy định về hoạt động người hành nghề là phải báo cáo lên giám sát và các tài khoản sự giám sát ủy ban giám sát rất là chặt. Hai là những cái liên quan đến việc tạo thanh khoản giá cổ phiếu hay là giao dịch trên tài khoản khác là những gì đấy là ủy ban quản lý giám rất là sạch và mức phạt bây giờ tăng lên rất là mạnh. Hay là bây giờ một cái quy định liên quan của quan quản lý nhà nước liên quan đến việc là phòng chống rửa tiền cũng đã áp dụng vào lĩnh vực chứng khoán và yêu cầu công ty chứng khoán các cái đơn vị của chứng viên của chứng khoán nước khi kỳ rất chặt các điều kiện khi mà chúng ta nâng hạng còn hỏi là kèm theo là các điều kiện về khi chúng ta nâng hạng các tiêu chuẩn về vấn đề về công bằng của các nhà nước về chứng khoán. Cái điều này của chúng ta sẽ rất là tốt cho chúng ta trong dài hạn, chứ không phải là điều chúng ta chỉ là 1 tỷ 2 tỷ đô của thị trường chứng khoán. Cái này thì nói về nâng hạng và câu chuyện về PE Việt Nam, thị trường Việt Nam thì PE thì cũng là cái yếu tố để chúng ta xét, nhưng mà vì chúng tôi làm về yếu tố PE nó cái một con số ví dụ như 13,9, 13,7 so với standard deviation trong một năm hay là nhiều năm gì đấy, 2 năm, 3 năm nó lên đấy thì thực ra thì những cái con số PE nó chỉ tính chất mang tính chất tham khảo. Khi chúng tôi làm về PE thị trường ở một thời điểm nó không quan trọng như việc là xu hướng PE như nào. Ví dụ như là PE đang là 13,7, nhưng mà nếu mà chúng ta dự báo xu hướng PE thời gian tới sẽ là tăng lên qua việc tăng giá triển vọng thị trường của
hội hay là triển vọng doanh nghiệp tích cực lên, hay là các hệ thống chúng ta gia nhập có cái điều kiện thương mại quốc tế nó ổn định, môi trường nước ngoài ổn định, bên ngoài ổn định, thì rõ ràng là sẽ có điều kiện để chúng ta nâng cái PE lên. Thì việc là cái PE xu hướng nó sẽ quan trọng hơn rất là nhiều là cái PE vào một thời điểm là chỉ chúng ta thấy là PE đang thấp hay rẻ, thực ra nó không có ý nghĩa để làm ý về đầu tư quá nhiều trong dài hạn. Và ngay kể khi chúng ta so sánh ở thời điểm Việt Nam so với các nước khu vực thì thực ra câu chuyện so sánh này nó chỉ mang chất tương đối. Và khi chúng ta nhìn câu chuyện định giá thì chúng ta nhìn được cái câu chuyện về mặt xu hướng dài hạn nhiều hơn. Việt Nam có điều kiện hay tố chất nào để mà nâng cái PE lên và tăng cao hơn, thì đấy là cái yếu tố mà tôi nghĩ là các bạn có thể đặt cho câu hỏi khi mà lên sau là có những yếu tố nào có thể làm giúp Việt Nam nâng hạng về mặt định giá hay gì đấy. Thì câu chuyện mà cái pricing về mặt định giá là câu là các cái câu mà khách hàng họ nhìn vào những trình ở thời điểm cuối năm giữa năm là chúng tôi trả lời khách hàng rất là nhiều. Kinh nghiệm để nâng hạng một thị trường chứng khoán thì cũng có kinh nghiệm, có nước sau khi nâng hạng thì có nước thị trường chứng khoán tăng, có thị trường chứng khoán giảm. Thì ra những cái bài học, những cây ở trong quá khứ hay là các thị trường khác thì nó chỉ là một cái con số và không nhất thiết là mọi thị trường có thể giống nhau. Chúng ta chỉ có ý nghĩa là nâng hạng thì như phần trước tôi trình bày là chúng ta sẽ nâng lên chuẩn cao hơn, và nó là một cái rất là tốt cho Việt Nam về mặt dài hạn, chứ không chỉ là trước đây thì rất nhiều các cái tổ chức cũng dự báo là trước khi nâng hạng thị trường tăng và sau khi nâng hạng thị trường xuống thì có nhìn được thì chúng ta nên nhìn xa hơn, nhất là chúng ta định hướng được nghề nghiệp thì là chúng ta chỉ nên nhìn xa hơn được cái định hướng là nâng hạng là tiêu chuẩn của chúng ta, nên là cơ hội của chúng ta ngay cả khi nâng hạng thì tiêu chuẩn về năng lực của các đội ngũ chuyên viên cũng phải đáp ứng ngang với các cái thị trường phát triển. Ví dụ như năng lực của chúng ta chẳng hạn là các cái bạn mà cùng nghề trong về ý thức về banking ở các thị trường ít nhất là ngang thị trường trong khu vực, chứ nói thị trường đang cùng hạng e, chứ nói thị trường phát triển. Thì đòi hỏi khi chúng ta cũng phải nhận ra rằng là khi nâng hạng thì rõ ràng là tiêu chuẩn nghề nghiệp của bạn sẽ phải đòi hỏi cao hơn, và đòi chúng ta phải nỗ lực cao hơn là bây giờ rất là nhiều. Cái này thì nói về sell side trong hệ sinh thái thị trường vốn. Thì ra cái này thì tôi nghĩ chắc là các anh chị thì trong lý thuyết thì cũng có thể là đọc qua những cái này rất là nhiều rồi. Tôi thì sẽ lướt qua sell side này thôi. Các sell side là gì và buy side là gì, khác biệt với bản sell side bên bán và buy side bên mua. Hay mua cái gì bán cái gì, thị trường tài chính chỉ có sản phẩm tài chính thôi, bao gồm các sản phẩm như là sản phẩm về huy động vốn, bao gồm thị trường vốn và vốn nợ, hay là vốn cổ phần, hay là các sản phẩm về đầu tư. Thì sell side là có thể về cung cấp dịch vụ, và buy side là sử dụng dịch vụ. Đây là các bộ phận chức năng của buy side và của bên sell side. Thì sell side thì bộ phận của họ sẽ còn cần hơn là buy side, và số lượng nhân sự của buy side thì chỉ cần cái quy mô khá khiêm tốn, nhưng mà sell side thì gần như đủ bộ hết các bộ phận chức năng. Từ yếu tố về fund thì sẽ có khối môi giới, môi giới hàng nhân hay chức. Và nếu các bạn muốn tìm hiểu kỹ hơn hai cái này khác nhau thì có thể hỏi thêm. Thì thực ra các hàng tổ chức thì cái sale nó sẽ rất khác, kỹ năng về sale nó khác rất là nhiều so với lại các hàng nhân khác, vì tổ chức của chúng ta cũng cần cơ chế tài chính và các kỹ năng và các cái và yêu cầu sẽ phải không chỉ ngoại ngữ mà các cái yêu cầu chuẩn nghề nghiệp nó học rất là cao. Và riêng cái vốn môi giới này bao gồm cả môi giới cá nhân, các tổ chức thì có những mô hình kinh doanh ở trên công ty trên toàn cầu là riêng trong mình về môi giới này là gọi broker dealer, tức là chuyên về broker house, tức là chuyên về môi giới các dịch vụ về môi giới phân phối. Còn ở khối ở giữa ở khối ngân hàng đầu tư thì cũng có một cái business model rất là lớn, cũng rất nhiều các ý thức về banking ở trên thế giới đang ở trong business model này, ví dụ như Goldman Sachs hay là Morgan Stanley hay là UBS hay gì nó sẽ thiết về khối ngân hàng về đầu tư này. Và bây giờ thì họ đang là xác định cái business model của họ, và cái khối ở giữa có thể làm cái khối về riêng được, hay là khối nguồn vốn hay gọi là treasury, thì là cái vụ này sẽ liên quan đến ngân hàng nhiều hơn. Và gần đây một số những cái cách đây khoảng 3-4 năm đấy cái triển khai mạnh dịch vụ này, thì cái nguồn vốn cũng là dịch vụ rất là lớn của bên công trình khoán. Còn khối bên này là khối bách, thì đấy là một số business model của hoặc một số phòng ban của công trình khoán. Thì một số sell side họ sẽ có đầy đủ tất cả các chức năng đủ qua phòng ban. Đây cái này liên quan đến con đường nghề nghiệp. Thì ở đây tôi cũng nói là ví dụ như là cái con đường nghề nghiệp thì khi mà cái phần về cái phần trial liquidity analytics
có sức vay chắc là lâu rồi, chắc chắn sẽ ở cổ đất sữa này sẽ là CEO rồi. Khi các bạn nào có sức vay level 3 các trong lâu rồi thì gần như các bạn sẽ pass vào các cái vượt qua các phòng phỏng vấn của kể cả bài sản gần như là 99%. Phần còn lại chỉ là các hồ sơ khác liên quan của bạn như là các quá khứ của bạn về có các cái kinh nghiệm ở các phía trước có những cái bệ bối gì không hay gì không. Còn nếu như bạn là hồ sơ là ok mà nếu có sức vay vào ra thì bạn có cái phòng về. Còn nếu như các bạn lên cái phần quản lý này research CFA Academy này thì sẽ đối với head of research thì tôi các bạn là nên có tiến sĩ thì khả năng là cái việc head of research rất là thuận lợi cho các bạn. Sales writer thì phần chúng ta về network cái phần sau này rất là nhiều thời gian chúng ta xây dựng các mối quan hệ và xây dựng các cái phần doanh thu doanh số và khách hàng. Cái về nói về TA và FA thì cái này thì tôi không nói nhiều vì thực ra thì TA FA nó chỉ là trường phái thôi, tôi không muốn đi sâu vào khóa phần này. Nhưng tôi chỉ nói là TA thì là nó chúng ta tiếp cận dựa trên hoàn toàn để mà nó dựa trên một số giả định rất là cơ bản. FA là nó có những cái cơ hội là TA thì chúng ta có thể không cần đến các thông tin về tài chính quá nhiều, nhưng FA nó sẽ cần đến thông tin tài chính rất là nhiều. Và thông tin tài chính ở đây là gì? Chúng ta ở đây thì chúng ta biết là ở đây thì AI sẽ hỗ trợ chúng ta khá là nhiều trong những thông tin tài chính cơ bản. Nhưng mà FA đấy cái đấy nó không hẳn là phân tích mà nó chỉ là mang tính tổng hợp thôi. Phân tích ở đây là gì? Phân tích FA là gì? Phân tích FA là khi mà chúng ta làm kể cả về investment analytics thì chúng ta sẽ hỏi các cái kỹ năng rất là nhiều. Ví dụ như là khi chúng ta làm equity analytics thì chúng ta sẽ bắt buộc phải cái việc dự báo là chúng ta chắc chắn rồi, và cái hai là tính chất công việc là chúng ta phải đi gặp gỡ các doanh nghiệp và networking, và cái việc gặp gỡ doanh nghiệp nó khác rất là nhiều, tức là chúng ta có thể collect thông tin từ cái việc là những thông tin ở trên thị trường khi mà AI nó sẽ không làm được. Ví dụ như là tháng này, quý này một công ty chẳng hạn như thế giới chẳng hạn họ mở ra bao nhiêu cái họ gọi đóng cửa bao nhiêu cửa hàng ở chuỗi điện máy xanh hoặc bánh xanh thì chỉ những người làm equity phải biết được, cho AI rất là khó biết. Và vì cả chúng ta bao nhiêu là phải mua đồ đấy thì chúng ta làm cái chúng ta biết thông tin đấy, và cái việc mà đóng mở với số lượng cửa hàng đấy thì chúng ta sẽ phải dự báo ra các doanh thu của cái hàng để cái bánh xanh và chuỗi bánh xanh đấy. Và cái việc đấy nó sẽ rất khác rất là nhiều so với lại cái chúng ta làm EA. Thì chúng ta FA thì chúng ta phải đi tiếp cận thực tế và chúng ta tiếp cận doanh nghiệp rất là nhiều. Nên là nếu tôi nói cái chia sẻ là sẽ FA thì đấy là các học cái như thế thì chắc là cái phần của tôi sẽ dừng lại ở đây. Thì nếu như các bạn có câu hỏi về các cái kinh nghiệm về và các yêu cầu công việc và chia sẻ về các cái kiến thức cần trang bị thì chắc là có thể chưa lên thì tôi sẽ dành cho các bạn cái chia sẻ khác ở sau. Xin mời các bạn. Xin chân thành cảm ơn những lời chia sẻ vừa rồi của anh Lương, và chắc rằng qua chắc rằng chi tiết vừa rồi được chia sẻ các bạn sinh viên cũng đã hiểu thêm những định hướng tiếp theo của chúng ta. Và tiếp theo chương trình ngày hôm qua sẽ xin được mời lên sân khấu một vị diễn giả đặc biệt để cùng chia sẻ về chủ đề ba sai đưa quyết định dòng tiền đến từ ông CFA Academy. Xin mời ông sẽ lên sân khấu để có đôi lời để tất cả mọi người. Xin mời. Hello, thank you for the lovely introduction. It's a pleasure to be here today. Really fun to be here. My first trip to this country. So let's begin talking a bit about me. So I'm from the United Kingdom, from the UK originally. I have had many different job roles in finance. I'll just share a few quick examples. So I actually started my career Morgan Stanley and HSBC in London doing equity research. So, for example, here in Vietnam, somebody who goes to buy or sell recommendation on Vinfast, for example. So I started my career in equity research in Glasgow. Then I did consulting, private equity consulting at Bain & Company
in New York City. I've been in New York for many years. And then I worked for Bloomberg, the data provider in New York, where I built the certification product. And then recently moved to CFA Institute, where for several years I ran the CFA program. And now I spend all my time on the road talking to young people like yourselves. I love doing this. I do about 24 business trips per year. So I'm very delighted to spend my first business trip here in Vietnam. So I'm going to talk about three things today. First of all, I'm going to give you an international perspective on the boom happening in Vietnam and explain why international investors find it so exciting beyond just the upgrade that we heard about a few minutes ago. And then I'll talk about different types of analysts, different types of professional you can be. And I'll talk about different career paths through the buy side and sell side. And then finally, what I'm going to talk about is how the CFA program can help you navigate some of those career paths. And then my colleague from the Hong Kong office, Richard, is going to talk about how the CFA Institute really sets the standards, the international standards that will benefit you, especially when you're dealing with foreign investors coming to Vietnam to invest in your companies, to invest in the country in many projects. So let's begin. So we're going to have to talk about here. Let's talk about Vietnam. Why international investors find it so attractive. Quite simply, there's an economic boom underway. So what we're looking at here is GDP growth estimates from Bloomberg, real GDP growth estimates. You can see that this year people expect 7.2% economic growth. This is live data from Bloomberg, by the way, the main data platform in the world. Driven by, as we heard earlier, solid exports, moving consumer spending, and growing industrial production. And not only do you have very strong economic growth there, you also have low inflation. Look at the CPI, or consumer price index, that means inflation. You also have low unemployment. I have never seen economic numbers this healthy, where you have very strong economic growth, you have low inflation, and you have low unemployment. Because often what you will get in that scenario is you get inflation. So it's an extremely good health within our economy. So if we jump ahead here and show a vision, we see that there's the historic growth of 7% in 2019, went down to 2.5% during the pandemic, bounced back. And here's the estimate. There's some high estimates, some low estimates, but nonetheless, for 2028 you're looking at over 6% growth, which is extraordinary. And let's compare that to other countries. So if we compare it to other countries in Asia, here's the latest growth estimates from The Economist magazine, showing you the real GDP growth estimates for this year, 2026. And look at those numbers. So if Vietnam's growing about 6%, there's only one country in Asia growing faster than Vietnam. And that country is India. So you see India has 7.2% growth. So it's an extraordinary story of economic growth in Vietnam, which is great news for young people because it's going to lead to great job opportunities. So that's what international investors find so attractive. They see the industry of construction spending here is going up. You can in fact see that really the numbers started peaking up in 2021, really with the government reforms. So you've got some very successful government reforms being driven by the administration, and it's causing all the mega projects, we're building motorway to Cambodia, we're building the second biggest sports stadium in the world, we're building a new airport, so we have a new airport connection here. So all these sorts of projects add up and lead to economic growth. If you also look at the exports, here we're looking at the chart showing the difference between consumer spending and exports. So if you're on the right-hand side, with the USA at the top, that means the strong consumer spending and exports. If you're on the left-hand side, where Vietnam is in green, that means it's more exports than consumer spending. And this
shows all 200 countries in the world where lots of them are shown. So you have a very strong bias towards exports in Vietnam. And that's actually helped, as we heard earlier, by currency. So if we show the Vietnam currency here, all the way back to 1992, you can see the axis there, you can see the Vietnamese dong. But when this line goes up, the Vietnam currency is slightly weakening. When you think about it, if your currency weakens, it makes your exports more attractive. So the strengthening US dollar recently and the weakening of the Vietnam currency is good for your exports. So there's probably more strength to come. This blue is represented in the stock indexes. This is the emerging market stock index on the Bloomberg Terminal. And you can see your two indexes here. You've got the two indexes there. And this is what international investors look at on the main data platform, who are featured in the main Asia market on the Bloomberg Terminal. So lots of people who look at this tool, they see it as an investment venue. Now, I'm going to go fairly rapidly through here. I'm not going to dwell too much on the indexes themselves, but I am going to talk about the upgrade briefly. So we heard about this, but the big thing to recognize that's really important about the upgrade is it's going to lead to lots of initial public offerings of IPOs. So I was commenting with my colleagues in the car earlier that when you look at the streets here, you see lots of thin, fast vehicles, which of course is a big IPO recently here. These sorts of exciting investment opportunities that attract foreign investors. And in fact, if you look ahead to the IPO pipeline here, you can see that you've had some very big IPOs at the top of the page there, but there's certainly a bit more where they came from. And these are the sorts of companies that foreign investors want to invest in. I saw the Highlands coffee shop as we were driving along today. These sorts of consumer names are quite attractive for international investors. And ultimately, this is going to lead to more jobs for all of you. So that was a great story on Bloomberg on this ago, talking about all the hiring of young people like yourselves has to happen because the brokerages you heard about earlier don't have enough people to do the work needed to execute these IPOs. So it's a great quote. We'll probably share these materials with you. The VIC securities plans to expand by 40% this year, for example. With SSI says our biggest challenge is just staffing. So definitely it's good that you're studying finance at this great university and you're very well equipped to be part of this story and work in finance in what is, I think, the most exciting market globally. Okay, so let's talk about buy side and sell side. So I'm going to draw this picture a little bit. So we heard earlier about sell side in particular. Let me show you the way CFA Institute, so the world's leading credentials organization, let me explain how we look at the market. Very consistent with what we heard earlier. So let me explain this picture to you again. So it's broken out into 4 squares. On the top left, I'll just show you this is the buy side, and there's the buy side on that. That's people who invest money on behalf of other people. So that would be portfolio management companies, like Capital, or Vietnam, for instance, the large wealth companies, private wealth, which is a booming area here in Vietnam, is another example of the buy side. The sell side is in the top right corner here. I'm just highlighting there. What is the sell side? Well, the sell side gives recommendations, buy-sell recommendations to the buy side, and then the buy side does trade to the sell side. That's the role that the sell side applies to the buy side. And you can see my old job in London is there, the sell side equity research analyst. This is a very big bucket of the sell side, and we have all the IPOs. We need to write research to say, is that company a buy or a sell? Should I buy that company? So that's what the sell side is. Down here we have corporations in the bottom left-hand corner. What are they? They're the companies themselves, where you have CEOs, CFOs, investor relations, strategies. What do? They're opportunities for the buy side to put capital, to put money into those companies, and then do that to get returns of their fund, basically. That's what the corporate sector does.
And then finally, you've got the advisory sector here. The accounting firms, the M&A banks, Goldman Sachs, we heard about Goldman Sachs and Morgan Stanley earlier, they have there on the right. The consulting firms, the McKinsey, BCG, and so on. Now, what are these yellow bubbles? So these yellow bubbles, what they are, they're proportional to the number of CFA charge holders who do each job. So you can visualize, you can see the breakdown of our 205,000 CFA charge holders. So it's quite a nice visual representation. In terms of career paths, we've got a great explanation of the common career paths all the way through the junior itself. So it's like manager, being analyst, becoming a vice president, for example. I would say one of the classic things to do, which is very relevant here in Vietnam, is routinely start your career in the sales side. We're using lots of young people to work lots of hours, sometimes and be offering do roadshows, do sales outreach, visit foreign investors, buy shares and sell the company. It's very intensive in terms of labour. Now, a very common thing people do in their career is they move from the sell side here to the buy side. So they go and become investors to invest money. So that's something to consider. I think there will be a booming private wealth market here in Vietnam, because there are lots of high net worth individuals, entrepreneurs who made a lot of money. The richest person in Vietnam is the founder of VinFast, for example. So there's lots and lots of entrepreneurs in a country of 101 million people who make a lot of money by selling their companies, and there'll be a private wealth industry to serve them. So if you start on the sell side, that's definitely an option that you should pursue. Okay, so that's my side sell side. Now let's move on to item number 2. What are the types of job you can do? Let me just give you a couple of examples in terms of different characterizations of them. So let's start with fundamental versus technical analysis. So we've heard earlier about fundamental and technical analysis. So let's explain what we are. So really over 100 years ago, there was this bifurcation of these 2 types of investment professionals came about. And this chart, by the way, is from 1919, so it's over 100 years old. If you believe that's a very old chart that somebody did back in the early part of that century. And they said, well, you've got people who look at fundamentals and people who look at technicals. We heard that earlier, fundamental versus technical. What does that mean? So people who look at fundamentals, what they do, they're reading company documentation, reading annual reports, they're reading press releases, they're reading anything they can about the company itself, form an opinion on whether the company is a buyer or seller. That's what fundamental analysis is. It's getting more and more popular here in Vietnam as there are more and more companies being listed on the stock market. There are 400 pretty large companies now on the stock market, but there are more IPOs than more companies being listed. Meanwhile, the technical analysts now at the bottom, who are they? What are they doing? So the definition of a technical analyst is somebody who just looks at the market itself. It's called a price action. They'll look at things like mid-price, closing price, the trading volume, they'll look at things like internals or divergences between different market prices. They'll look at certain chart patterns that you can see emerging. There are different techniques you can use, like Japanese candlestick technique, for instance. There are lots of different techniques to being a technical analyst. And certainly, you can become a technical analyst, especially in the retail trading space. We heard earlier about huge growth in the number of people with retail trading accounts. What I would say, however, is if you're a young person looking to get into financial markets, you're probably going to have a deeper career making money, frankly, if you do fundamentals. The reason being that's what's happening in that economy. More company creation, companies getting more successful, with the performance of the projects, companies making more money, need more people to analyze them, need analysis, and then do bond offering documents, stock offering documents, and so on. So fundamental analysis is really quite important. Technical analysis is more in the retail trading space. Now, there is strong growth in retail trading, but there generally are not many jobs around the world being a technical analyst. There are many more jobs where you need fundamental analysts, and you
London, you probably want to be analysis on technical. I'll just quickly characterize this what they do today, because there is this interesting technical analysis here in Vietnam. So let me just give you a couple of examples. What does a fundamental analysis do? What does a technical analysis do? So here, what's the time horizon of the fundamental analysis? I'm going to laser this behind your laser. The time horizon, we see time horizon there. A fundamental analysis will typically do a stock recommendation for 12 months or more. They're not going to do a short-term recommendation today. They're going to say, buy this company because I believe in the long-term prospects of that company. Meanwhile, a technical analyst can make a recommendation that only lasts for a few days. I see a flag or a pen appearing on this chart, for instance, or I see a doji. There are lots of different chart patterns. They tend to be more short-term. In terms of valuation, this is probably the biggest difference. Fundamental analysts do valuation. They try to calculate what price that security should be trading at based on the research. Tech analysts don't really very rarely issue a target price. That's a huge difference between a fundamental analyst and a technical analyst. I would say that sell recommendations are pretty rare. It's pretty rare fundamental analysts sell that company. It's much more common for a technical analyst to say that. So there are lots of differences. We'll share these materials with you afterwards so you can have it. But they're quite different jobs, fundamental and technical. We would recommend you're going to have more career options if you do fundamental analysis. Okay, moving on, I'll just skip ahead of the time. Let's actually go ahead and leave you with these to read your own time. Let's talk about the CFA charter. I'll just finish up this and then hand over to Richard to talk about benchmarking. So the CFA charter is the world's biggest credential, the world's biggest qualification in the financial markets. In fact, the world's biggest business school, by the way, with most MBAs, is New York University, with 140,000 MBA holders. We have 205,000 CFA charter holders. So we have the biggest alumni network of any qualification credential. It's been benchmarked comparable to a master's program. So you get CFA after the name. It's like having a master's in finance space. And when we look at the program, Richard's going to talk about skills in a minute. There are many skills you learn as you go through the program. Skills such as portfolio construction, for instance, skills such as doing valuation, skills such as investment strategy or financial planning, or ESG integration. ESG, of course, Vietnam is a huge exponent of solar power. We're net zero by 2050, so you learn those skills as well in this program. So we teach lots of skills across 10 topic areas on the left-hand side. So it's really a skills program. It's all about teaching the skills you need to be a fundamental analyst. So what is the CFA program? Let me just describe this to you. So on the left here, on the far left, you're looking at a stack of books, and these are the most famous textbooks in finance. So you have Proposing Fixed Income near the top there, a handbook of fixed income securities. That's considered to be the Bible, the most important book ever written about the bond market, which is the biggest market in the world by over $100 trillion. You have Ross on corporate finance, Ross, a professor, a Leeds professor who wrote that book, which is the most famous corporate finance textbook. And you've got just another example, Hull and derivatives. That's considered to be the definitive book about derivatives. These are the most famous textbooks in finance available globally. Now, there's a problem there. So with the stack of books on the left, you've got no way to prove to somebody that you've read all those books and that you've mastered the content. There's no way to prove it. There's no exam, no points outside the books. So the CFA program is the stack of books on the right. It's about the same length. It is 9,000 pages in total. So it's a fairly lengthy stack of books. It has an exam. So it's the same content roughly with an exam, and it's a secure exam. And it means you can prove to people that you've read the most important text in finance and mastered the content basis. So it's a great companion to your finance degree. In terms of the way it's structured, it's a 3-level exam.
So in level 1, we teach you the basics. We teach you what is a stock, what is a bond, the statistics you need, for instance, how to read your company accounts. So it's really basic toolkits. And level 2, we teach you valuation, the essence of being a fundamental analyst. We teach that at level 2. And at level 3, we bring it all together so you can learn how to value all the different securities across the asset classes. Then you learn how to construct a portfolio, how to build an actual portfolio for a wealthy person or for a pension fund or any sort of mutual fund and so on, any kind of fund. And that's why, by the way, the biggest job role we serve is portfolio manager on the buy side, big yellow bubble in the top left of that chart. We really do train people to be portfolio managers. One thing I found quite attractive about the CFA program, you might find it attractive also, is we do teach all the major asset classes. Now you have to learn all the major asset classes in finance. So let me let you into a little secret about jobs in finance. I remember I was at HSBC in London, and they trained me to be an equity research analyst. Now, did HSBC do any training on fixed income? No, they did not. Why not? Because they hired me to do equity research. Your firm will probably not train you to do anything they didn't hire you to do. Okay? This is a big problem. The reason it's a big problem is, let's say you're hired to do equities, which you probably will be doing it now, they're not going to teach you about fixed income. So you're going to have these blind spots. Of course, the best finance school here in Vietnam, I'm sure you learn about fixed income market history, of course. But you need to learn all the asset classes because they're all interconnected, is the truth. You have huge infrastructure projects here in Vietnam as alternative investments, derivatives that are becoming more and more important as there are more and more securities listed. So one of the big benefits of being a CFA program is that you learn different asset classes. In terms of why people do it, we earlier this morning had a great meeting when we talked about why young people are doing the CFA program in Vietnam. The number one is branding. So let me explain that quickly. CFA is a trademark. So we have AI robots looking around the internet to see people using it as their name, the way I use it as my name, and to make sure that that person has passed the exam they remember. So we police it very vigorously to make sure when you see CFA, to someone's name, they are indeed a CFA charter holder. And so when you think about it, what does CFA mean? It means you run that stack of books and you pass those exams. That's what CFA means. So it's a very efficient, clean, simple way to prove to somebody that you're mathematical, you know about finance and how the markets work. It's a very simple signaling mechanism. When we talk to CFA charter holders, that's the reason it's saying. Here's the exam, by the way, to scare you. That's a computer-based test. I'm not going to dwell on it too much. Suffice to say, level 1, all it is, by the way, is a 180 multiple choice exam, ABC. That's all it is. We've had about 1.5 million people ever try it, and only 2 people have ever scored a perfect score on level 1. It's quite a hard exam. Here's where people work. We do the CFA charter. We've heard earlier about Morgan Stanley and Goldman Sachs and UBS. I think you've got, let me see, you've got UBS and Morgan Stanley and Goldman Sachs is number 12. Here's the league table breaking out with 205,000 people where they work. So UBS has got the most people, 2,500 people who have CFA. JP Morgan 2,200. The building with the most CFA charter holders in it, by the way, is the new JP Morgan headquarters in New York City on 270 Park Avenue. I'm going to skip ahead here. I'm going to end here actually. Sorry, the colours aren't showing. Let me explain what this chart shows. So the CFA program, I'll leave you with this message. It's proving in Vietnam along with the economy and along with the financial markets quite simple. So what you're looking at is the number of people. So the formatting got a little bit messed up, but no big deal. I'll explain it to you. There are 4 exam windows per year: February, May, August, November. We show the data back to 2022, and you can see this is the number of new
We're starting the CFA program window. The actual date goes up to May 2026, and its estimates. It's still a very strong program. And lots of young people like yourselves are starting the CFA program here in Vietnam. So now I'm going to hand over to Richard, who's going to talk about the benchmarking. Why the CFA job is considered the gold standard? Why it's going to improve your skills and your skills are industry standard for once you do the CFA job. So handing over to Richard. Thank you, Mr. Ron Henry, for the insightful presentations, which have provided valuable perspective about the buy side and its role in direct capital flows. Next, we move on to our third sessions about market coverage, professional standards, and international perspective. Please welcome Mr. Richard McGillivray. I seem to have the effect that we have some people running out. So, what do standards mean? Okay, and I think it's so important to understand what standards mean, because you are living in a country that is having an amazing economic boom. And that is the time when standards are probably most important. So let me have a look at this and see what you think. So we've heard speakers today talking about the market upgrade. Right, now I just want to point out one difference. For frontier market investors, the total value of frontier market investing is about $206 billion. The total size of emerging market investing is $11.7 trillion. So that is 60 times bigger. And so what we know is going to happen is we know that international investors are coming to Vietnam. And when international investors come to Vietnam, they are going to meet you. You are the future of investment professionals in Vietnam. And so let's talk about the kind of standards they might think about. I was hoping this was animated, but I see the animations are gone. So the first up there, you've got standards of professional competence. So an investor is asking, can you do the job? Do you have the skills to do the job? And you have senior leaders from finance businesses in Vietnam here today, and they are also asking that question. Do you have the skills to do the job? So that's the first standard that's most important, is a standard of competence. And we'll talk a little bit more about it. Okay. Then up here, you've got the standards of objectivity and independence. Now, what does that mean? Now, if I'm an international investor and I come to Vietnam because I have to now invest in Vietnam as an emerging market index constrained investor, what I want to know is when you tell me what you think a company is worth, or when you tell me that you think this is the right investment approach, I need to know that that is an opinion that you formed without someone influencing you. So I need to know if you recommend a Vietnam company as a good investment opportunity, that you are not best friends of the chief executive officer. Okay, so you need to be independent and you need to be objective. Then the standards of professional conduct. Are you going to behave in the right way? Now, we all read the news. We know that there have been some scandals in Vietnam. Okay? And those scandals, in many instances, focus on the issue of professional conduct and the final point,
standards of professional integrity. So investors want to know, can they trust you? Right, at the very core of professional integrity is trust. So the finance businesses that you work for, they need to be able to trust you. Your investing clients, they need to be able to trust you. Okay, it is the most important component of finance is trust. Do you lend money to people you've never met and who you see on the street? No. Would you lend money to your best friend? Okay, it's probably a mistake to do that, but maybe you would. Would you lend money to a family member? Possibly. Okay. So investing is ultimately about trust, and these standards, professional competence, objectivity and independence, professional conduct, critically, and professional integrity are interrelated, and that is what investors are looking for. Now, the question is, how will an international investor know that you have these standards? They've maybe never been to Vietnam, it's maybe their first trip, maybe they don't know your university. I went to a university called UCT. Put your hand up if you've heard of UCT. Okay? One person. Okay? Alright, now UCT is the best university in Africa, but you've never heard of it. Okay, so how do international investors know that you have these standards? And the short answer to that is because you have those three letters after your name. It is not possible to cheat on the CFA exam. Alright, so anyone who has those three letters, anyone who's got those three letters, have earned them. And at CFA Institute, we have a professional conduct team. And if you commit a financial crime, we will take your CFA charter away from you. Now just think about that, okay? If I have a master's in finance and I commit a crime, I go to prison. When I come out of prison, I've still got a master's in finance. Okay, so the professional conduct role that we play is really important. We support your clients' understanding and your trust. Okay, so what I wanted to do was I wanted to ask the question, how do you know that we know what the international standards are? Now what is so interesting is that CFA Institute as an organization runs a global process called practice analysis. And it runs all year round. So we interview academics, regulators, industry practitioners from around the world, including people in Vietnam. Some of them are CFA chart holders, some of them are not. And we ask them the question, what skills and competencies do you need in international finance to succeed and to deliver those core standards? What do you need those standards to be? And then we build our curriculum from that information. Now Rob, who's sitting here today, long ago he used to run practice analysis for the CFA Institute. So I would say that is the most important thing that we do, and your university is affiliated to the CFA Institute because it is interested in understanding what those global international standards are. Alright, now, what I'm going to try and do here is I'm going to highlight a couple of key messages. So we're going to start off and we're going to look at competence. Alright? And here's some examples of skills that are developed in the CFA program, and you will recognize some of these things in your own course. So we're interested in IFRS-based financial statement analysis and interpretation. We are interested in DCF valuations,
right there. Now, the DCF valuation is core to fundamental analysis, and as Rob and other speakers have pointed out, we're interested in fundamental analysis, but we're also interested in technical analysis. Right, and at the very core is fundamental analysis. We are interested in relative valuation, looking at price-earning multiples, and those are very reasonable, I think, in the Vietnam economy at the moment. And here are some examples of where you might find some of these things in the CFA program. And what I want to point out to you here is that there's lots happening in CFA level 1. My own eldest son's life changed after he took CFA level 1. So I can speak with real confidence in that. But of course, you'll see these ideas and theories developed throughout the program. On the right-hand side of each slide, I'm giving you some Vietnam examples of how international investors might look slightly differently at Vietnam. So, some of the things that you will need to do as analysts for international investors are listed here. International investors are interested in what lending is driven by policy. They would be interested in the impact of state ownership. Okay? They are interested, for example, in what is the return on invested capital versus just the cost of capital. Okay, so is this company good at making money for its shareholders? Of course, free cash flow conversion, balance sheet transparency, etc. And you can see here, I put on the bottom left of each of these slides, these are some of the things that will change when you meet $11 trillion of foreign investors looking at your country. So, the growth story for Vietnam, and we've heard the growth story today, there's a great growth story for Vietnam. Look at your GDP growth, okay? Increasingly, international institutional investors, they need more than a growth story. Okay, they are also interested in you defending your recommendations using those key fundamentals. Yep, it's a growing country and rising tides lift the boats. But what is the long-term value of the country? And when the tide turns, which companies do well and which companies fall down? Now I'm going to stick with competence, macroeconomic impact of global capital flows. Now, we've had speakers talking about this today already, and this is perhaps taking more on the technical side, but what are the impacts? Now, Vietnam is not operating in isolation. What is the impact of the war in the Middle East on the Vietnam economy? Alright, so suddenly your international investors are not only interested in the individual performance of companies, they are interested in understanding that company performance in the context of a global economy and the role that Vietnam plays in that global economy. So, where would you find this in the CFA program? You can see we cover economics at all levels, it's fundamental to markets. We look at portfolio management in detail, where these macroeconomic effects show up at level 3. And then I also wanted to highlight one of the new things in the CFA program, and again thank you to Rob Langrick when he was running the program, are our practical skills modules. So these are modules in the CFA program which you have to complete, but they are not part of the examination. Okay, and they are literally about practical skills, and one of them is called practical macro, and of course it's a very macroeconomic environment. What is the impact of the US Federal Reserve's monetary policy on Vietnam? I mean, that's quite interesting. We've had 2 speakers today talk about the value of the currency against the US dollar. So that is where you'll start to find those macro impacts.
Is it beneficial to you that you're part of the global supply chain, or is it a risk? And how does that play out? I think that Vietnam's position in the global supply chain right now is very effective and working well for the country. That second word there, what about emerging market capital rotation? So you're part of an emerging market bucket of economies. How is that capital going to rotate? If it's a risk-on environment, what effect does that have? If it's a risk-off environment, what effect does that have? And you can see here, what are the changes after a market upgrade? You as finance professionals, part of the standards is to understand and explain how Vietnam fits into that. And remember, that is not a fixed thing. It is a shifting and moving thing. Okay, so these are some of the challenges. And that again is a standard of competence. Now, I'm sticking with competence. Also, asking yourself, what about the market microstructure, liquidity, and index dynamics? We've talked about $203 billion becoming $11 trillion in investable assets, which is now considered Vietnam. How does that impact the market? How does the influx of foreign investors impact the market? Where you're going to find this in the CFA program, primarily at level 2 and level 3, but exclusively. And then what changes after the market upgrade? In the short term, those changes are flow-driven. Technical analysis addresses that. And in the longer term, as the market matures, so people are interested in increasingly in corporate fundamental. So you've seen the market reforms here around free float, foreign ownership. These are the kinds of issues that you need to be able to speak to foreign investors about. And then, of course, portfolio construction and management. I won't spend too much time on this because several other speakers have touched on it. But factor analysis is something that is going to be critically important for your career as this market matures and grows. Correlation and diversification assessment. I was speaking to a private wealth manager in Vietnam in November. And they were talking about their clients' wealth being almost exclusively in the property market and in gold. As your investors become, your domestic investors become more sophisticated, diversification is one of the only ways they can really protect themselves against downside movements. And of course that's challenging in Vietnam because you've got foreign capital controls. But there's also diversification within the Vietnam market itself. Where you're going to find this, levels 1 and 2, in portfolio management, especially level 3, and then of course again, practical skills module, PSM, in portfolio development and construction. The Vietnam examples, part of the dynamics are that you now fall into that emerging market bucket, and they're typically your Asian ex-Japan, or you're part of the emerging ASEAN sleeve, sort of a wrap of countries if you like. You're going to need to explain tracking errors against whatever you're being benchmarked against, and you need again to understand those macroeconomic effects that are happening around Vietnam. What is the advantage of the CFA program? Right from the outset, we are training you to think in portfolio impact terms. So it might be that you're going to really deal with portfolio management at level 3, but really the foundation is being laid for you to understand portfolio impact throughout the program. Now I'm going to finish off by looking at conduct. Okay, so we talked about professional standards of competence, can you do the job well? But let's just talk about competence as or professional standards in terms of conduct, like how you behave as a market professional. Or let me put this another way. What does it mean
meaning to be a finance professional. Get started. At the left-hand side, your duty is to your clients. Now I'm going to say it again. As a finance professional, your duty is to your clients. That is one of the things that makes being a finance professional very challenging. Is that me? I hope not. Why do I say that? Well, when you are employed, okay, if I am your boss and I tell you to do something, what are you going to do? Are you going to do it? If I tell you to do something, are you going to do it? Because in my working experience, most of the time, people are going to do what their boss tells them to do. When it comes down to being a finance professional, your duty, your fiduciary duty is to your client because it is your client's money. If your boss tells you to do something that is harmful to your clients, that is when you will find out if you are a finance professional. It's very, very difficult to do that. And I think one of the critical things about the CFA program is that it focuses, you remember on the wrong slide, you had those 3 round circles, and ethics was at the core of each of those circles. You need help in understanding what is ethical in finance. Because in my experience working in finance, I worked for a Swiss private bank some years ago. I was very uncertain about what I should be doing and what I shouldn't be doing. The CFA program really, really helps you make those judgments. So, managing conflicts of interest is perhaps one of the most challenging things in finance. Remember, most jobs in finance, you get a basic salary and then you get an incentive salary. Okay? And your incentive salary, the money you earn, might, for example, be linked to the number of clients that you bring in, or the amount of investment money that comes in from your clients. Where there's a conflict of interest is where you're going to find this most challenging. Not because you're greedy people, but because you're trying to support a family, maybe. Maybe you've got kids who want to go to university. So there will be a lot of pressure on you to perform in certain ways. And the CFA program really helps you make decisions about ethics in finance. Turning to the Vietnam examples, and you can see here, there are a lot of concerns, I can tell you, in the eyes of international investors on 2 issues. The first is controlling shareholders in companies, and you've seen some of your market reforms address that, all right? And there are also concerns about the availability of information, all right? That all clients get this, or all of the same category of clients get the same information at the same time. And I'm smiling to myself because these things sound so simple, they are so challenging. International investors need to know that Vietnamese investors who are friends of the people who own companies or run companies are not getting information before them. Because that obviously adjusts price before an investor can come. So that bulletin point that's highlighted there, you have to learn how to apply client-first investment frameworks. Why do we put clients first? It's an easy question, because whose money is it? It's the client's money. And that client may be an institution, it may be an individual.
Again, I'm going to finish where I started with. This is all about trust. It's all about trust. So the reason that international standards matter is because they drive trust. And the CFA program understands what those international standards are because of our practice analysis process, and we enforce those international standards through our professional conduct structures. So I'm going to stop there, and I'd like to thank you for the opportunity to be here today, but I'd like to make one final comment as well. We are really looking forward to inviting you to join the international community of investors that is the CFA. Remember, as Rob said, there are 205,000 CFA chart holders worldwide. That is an automatic network for you. These are people who know they can trust you, and you know you can trust them because of the professional conduct standards. So that's how important those standards are. And then the final point that I want to make is also that you have a responsibility. You have a government in Vietnam that is driving the development of this country in the interests of the people who live here. And so the question is, are you ready to take up your role to support that national development? Bringing your competence, your ability to do the job well, and your conduct and your ethical standards to make sure that people are treated fairly and respectfully. So thank you so much for your time today. We love you. Thank you so much. I'll leave it with you as well. Thank you. Thank you, Mr. Richard for sharing valuable international perspective on market operating and professional standard in the global financial industry. And now, let us move to the Q&A session. Quý vị thân mến, và có lẽ là tất cả chúng ta đang rất mong chờ đến phần bên đây để có thể hỏi quý vị diễn giả vô cùng được đáo chúng ta những câu hỏi vô cùng thực tiễn của tất cả các bạn sinh viên ngày hôm nay. Và bây giờ cũng chính là lúc để chúng ta làm điều đó, và để có thể cho mọi người có thể cùng tạo nên một không khí hứng khởi hơn khi đặt câu hỏi cho các vị diễn giả, thì chúng ta sẽ có các phần quà vô cùng hấp dẫn. Đầu tiên dành cho ba bạn nhanh tay nhất để trả lời, vì có thể đặt ra câu hỏi cho các vị diễn giả trong các hỏi hôm nay. Vậy nên là trong khoảng thời gian chúng ta sẽ cùng chuẩn bị ở trên sân khấu ngày hôm nay, thì xin mời các bạn sẽ cùng suy nghĩ về những câu hỏi sẽ đặt cho các vị diễn giả của chúng ta. On the stage. Yeah. Thanks so much for being here. Vâng ạ, và trong ngày hôm nay thì xin mời các bạn sinh viên đang ngồi về dự trường ngày hôm nay. Nếu các bạn có bất kỳ câu hỏi gì thì xin mời một bạn chạy khách sẽ giúp tôi gửi đến một bạn áo trắng ở phía trước căn phòng ngày hôm nay ạ. Vâng ạ, đầu tiên thì bạn có thể giới thiệu đôi chút về bản thân mình cũng như là câu hỏi của bạn, và bạn gửi câu hỏi này đến vị diễn giả nào trong căn phòng hôm nay. Xin kính mời bạn. Xin mời chúng ta sẽ bật tất cả các mic trong phòng hỏi hôm nay ạ.
xin được giới thiệu đây là Nguyễn Xuân Dũng, cao học lớp 673 tài chính và đầu tư S. Thì em đã tham gia thị trường chứng khoán được 11 năm rồi, nhưng mà em sẽ theo trường phái về phân tích kỹ thuật. Thì em sẽ thường sẽ chơi nhau và theo các phương pháp thì là PSA và Whiteboard. Thì em muốn đặt câu hỏi về cái tiềm năng và cơ hội đầu tư của thị trường chứng khoán trong năm 2026 sẽ như nào, để so sánh với năm ngoái năm 2025 khi mà nhà nước có hàng loạt các nghị quyết và chính sách tốt để hỗ trợ cho việc phát triển kinh tế, như là hạ lãi suất và hỗ trợ các doanh nghiệp kinh doanh, cộng thêm với việc Fed có nhiều đợt giảm lãi suất. Và nhưng mà năm nay thì mọi thứ đã thay đổi rất nhiều, từ những khó khăn ở thị trường bất động sản và có nhiều cái chính sách tăng lãi suất dần, và cái tỷ giá USD và về Việt Nam cũng đang dần cao lên, tỷ lệ lạm phát cao, cộng thêm những cái nguy cơ của các cuộc chiến tranh thế giới như là Iran và Israel. Thì em muốn hỏi các vị khán giả năm nay trong năm 2026 thì chỉ với cái cơ hội ngân hàng từ thị trường chứng khoán thì sẽ còn có nhiều cơ hội cho các nhà đầu tư có thể có được trong năm nay. Cảm ơn câu hỏi bạn. Bạn tôi có các tuổi các bạn thì 5 năm thì đáng hơn. Thì chắc tôi xin trả lời nhanh câu hỏi bạn. Thì đúng là câu hỏi đấy là câu hỏi được rất là tôi quan tâm. Thì đối với 2026 thì đúng tôi cho rằng là ở phần trước thì tôi chưa nói bối cảnh 2026, thực tế chúng ta đến 2026 bối cảnh của Việt Nam rất là tốt. Ví dụ như là chúng ta có cái mục tiêu tăng trưởng GDP 10%, không chỉ là 2026, mục tiêu của chúng ta là cả kỳ tới 2020, 2030 là cũng 5,10%. Thì như bác Richard và bác trình bày thì là bối cảnh vĩ mô, nền tảng vĩ mô của Việt Nam rất là tốt, rất là thuận lợi cho tương lai, để đến một cái nền tảng rất là tốt để thu hút dòng vốn nước ngoài vào Việt Nam. Cái thứ hai là rõ ràng là chính sách tiền tệ để cho tăng trưởng, thì chính sách tiền tệ chúng ta cũng rất là thuận lợi để cho cái tiêu tăng trưởng. Thì chính sách tiền tệ thì có thời điểm là có thể là bây giờ là suất tăng phát có thể là áp lực từ chiến tranh Mỹ Iran, nhưng mà rõ ràng là cái việc mà cái quan điểm chính sách tiền tệ để chúng ta có thể làm thay đổi chính sách tiền tệ các bạn là chúng ta rất là nhiều là sẽ làm tiền tệ để cho hỗ trợ cho việc tăng trưởng. Thứ ba là trong cái câu chuyện về tăng trưởng lợi nhuận, chất lượng tăng trưởng của doanh nghiệp biết năm nay thì độ dự báo tăng trưởng 13,300 là một số rất ấn tượng. Cộng cái nền giá thì được đưa ra là đấy là ba cái yếu tố là bối cảnh vĩ mô thuận lợi, hai cái nền tảng lợi nhuận tốt, ba cái giá thành cái lượng bối cảnh cao trong sáu rất là tốt. Thì đúng là câu chuyện Mỹ Iran có thay đổi cái cục diện của năm nay, nhưng tôi cho rằng nó chỉ là delay cái câu chuyện về thị trường chứng khoán nên một vài tháng thôi. Sau khi mà Mỹ cuộc chiến với Iran kết thúc, tôi nghĩ là nó sẽ quay trở lại cái vùng máy bình thường và mọi người lại hoạt động lại, thị trường chứng khoán hy vọng sẽ không ăn tốt trong năm nay. Gì cả câu hỏi. Em là Phương Thảo, từ lớp số 3. Thì em có hỏi vị khán giả là tại sao mà sau khi SAPP công bố là thị trường chứng khoán Nam Nâng Hạng thì khủng hoảng lực bán trong mạnh one is after the news of Vietnamese stock market being upgraded, the net selling of foreign investors still strong. Why is after the news of Vietnamese stock market being upgraded, the net selling of foreign investors still strong? Yeah, so I'll take a shot at that because I come from an emerging market myself. So absolutely, but I think so yes, foreign investment interest is very strong in Vietnam. That is not actually because of the market upgrade, okay? It's because of the performance of the Vietnam economy. And the performance of the Vietnam economy over a long period of time is part of what's driving the market upgrade. So yes, some investors could not look at Vietnam when it was a frontier market. So there is much wider interest, but really what's driving the actual interest
is the performance of the economy. And I think that, as Rob said, it's very unusual to see really high growth numbers, very low inflation. You know, that kind of combination, I think, is quite unusual. So it's quite appealing to investors, and I think that certainly interest will remain strong. I do want to say, as markets get upgraded, they also get downgraded. So again, if you look at Indonesia, for example, that's just gone through a market downgrade. So, you know, the sentiment flows both ways. And again, one of the important roles you can play as future finance professionals, if there is a high level of competence and very strong conduct in the market, those are some of the things that can maintain your emerging market status rather than put you at risk of a downgrade after some significant corporate scandals and the likes. So yeah, that's my perception. Rob, from you, interested in I think you said that the key thing is when we look at Indonesia recently experienced, that does show the flip side of that coin. It does show you the power of an upgrade, because you saw what happened a few weeks ago when Indonesia was downgraded. Thank you for your answer. Vâng, xin mời đội trưởng Thích Việt Nam và bạn xin mời đặt câu hỏi để quý vị diễn giả chúng ta. Xin mời bạn. Em xin chào bộ trưởng khán giả ở đây. Thưa chính giả thì em học về thông tin số 5B. Thì đôi khi em muốn hỏi hai câu. Đầu tiên là câu cho anh Lương. Đầu tiên là về chính sách tiền tệ của mình năm 2026 thì rõ ràng là sẽ là nới lỏng. Do ngân hàng nhà nước sẽ cố gắng nới lỏng tăng trưởng kinh tế rồi. Nhưng mà có cái khó khăn mà em thấy đó là phí thanh khoản của ngân hàng khá là khó khăn. Cụ thể ở đây là tăng trưởng tiền gửi chỉ có 10% thôi, năm vừa rồi chỉ có hơn 10% một tí. Nhưng mà tăng trưởng ví dụ cho vay thì cũng gần 20% từ 8%. Và rõ ràng là những đợt vừa rồi, đầu năm vừa rồi thì cái lãi suất huy ngân hàng, cái lãi suất cũng tăng, chứng minh rằng phí thanh khoản và cũng lãi suất tiền gửi của ngân hàng cũng phải tăng. Thì liệu đấy không phải là cái khó khăn mà để ngân hàng họ có thể tăng trưởng tín dụng đúng không? Như kiểu 20% để kích thích 10% tăng trưởng kinh tế của nước mình không? Là ngân hàng nhà nước có thể điều đấy một trong các ngân hàng thương mại. The second question I want to ask for Mr. Rob is about the FDI, foreign direct investment that will come to Vietnam. We all see that the countries between Iran and USA has been very enormous. Also many other politics countries between many countries will come in future, possibly. So, but I believe that Vietnam is a very stable politics country in the world. So, do you believe that other countries, especially Europe or USA, they will come to invest in Vietnam because we have very stable politics and we have a very neutral relationship with other countries, especially Iran or USA? It's an interesting question. I think the impact of the war in Iran is going to be complicated. So, for example, we were in Singapore last week. Singapore is the world's #1 hub for private wealth investing. Meanwhile, Dubai has been an emerging, probably close to #2 private wealth hub. Obviously, if let's say you're a wealthy Indian business person who just sold their business, you're probably not going to be moving to Dubai for a short while. You may consider moving to Singapore instead. So I think there are always winners and losers from these situations. I think though you need to go to the fundamentals of the situation here in Vietnam. You need to go back to the Doi reforms in the many decades ago to see the sorts of growth rates we're now seeing. The government's now aspiring to have double-digit economic growth, but the fundamentals is really based on the mega projects and corporate reforms being driven by the government, which have nothing to do with the situation in the Middle East. Of course, the slight issue is the fact that Vietnam is a net oil importer, along, by the way, with India, with Japan. There are many countries in Turkey, there are many
obviously going to cause some headwinds for those economies and will certainly be a challenge with Vietnam. But on the flip side, the US dollar has strengthened, which is good for Vietnam because it causes, it's going to stimulate your exports. So there's a very complicated set of factors going on. But I'd say fundamentally, the growth here in Vietnam and all the benefits coming from it come from the long-running government reforms and the corporate reduction in bureaucracy, reduction in the number of provinces and so on, and increased investment in the private sector. That really has got a little to do with the Middle East situation. So I think global investors may indeed find it more attractive now to invest money in Vietnam because they're always looking across the globe for opportunities, and they're going to be looking less now in the Middle East, meaning there'll be more people who may consider making investments in Vietnam. And on the FDI front as well, you really want stability before you make any long-term infrastructure investments. And I think this part of the world is a lot more stable now, certainly in the Middle East. Thank you very much for the answers. Câu hỏi đầu tiên của bạn về chính sách tiền tệ của mình năm nay thì đúng như là cái bạn đưa ra thông tin thì năm nay ngân hàng nước cũng đặt ra mục tiêu là thực ra vừa rồi mình đã điều chỉnh tăng trưởng tín dụng từ 19 xuống 15%, nhưng mà mục tiêu tăng trưởng của phải của chúng ta sẽ là một số hợp lý hơn. So với năm 2025 chúng ta trở đến gần khoảng 19% là một số khá là nóng. Thì để đạt tiêu tăng trưởng 10% thì cũng là nhu cầu vốn của 2026 rất là lớn, thì nó áp lực lên ngân hàng rất là nhiều. Thì thực tế thì ngân hàng đủ sân giàu đủ loại cách để dành vốn cho cái việc vốn cho cái mục tiêu phát triển. Thì có cách là thì đúng là có thời điểm ngân hàng ta sẽ có phát triển kết quả và ngân hàng phải vay vốn triển ngân hàng với nhau, và khi mà cái kết quả có thể nâng lãi suất huy động ở trên thị trường huy động dân cư lên thì có thời điểm lãi suất lên đến 8-9% của ngân hàng nhỏ. Thì cái việc huy động ngân hàng sẽ có độ trễ khoảng 2-3 tháng. Rõ ràng là nay khi mà cái đầu tư nó bị khó khăn hơn, ví dụ như bất động sản khó hơn càng từ lên khá cao rồi, thì khi 5-8% thì ngân hàng thì tôi cho là sẽ vẫn được và nó sẽ bù cái kết quả bị đủ. Thì độ trễ của kết quả ngân hàng khi huy động sẽ vẫn ra một 2 tháng. Thì bạn thấy là đầu năm nay thì đầu năm nay từ cuối năm 2025 thì áp lực ngân hàng áp lực kết quả của một số ngân hàng là có, và sau khi mà nó chấp được rồi thì áp lực kết quả của ngân hàng được vượt khá là nhiều. Và năm nay thì chính sách ưu tiên cái chính sách phát triển chính sách tín dụng ngân hàng rất là linh hoạt, tức là sẽ ưu tiên nguồn vốn cho các dự án phát triển trước, tức là tín dư tín dụng dư địa của tín dụng là sẽ ưu tiên các dự án đầu tư công lớn trước các thành room cho một số dự án lớn rồi. Và cái việc mà chúng ta hạn chế cho bất động sản cũng là một cái để dành dư địa tín dụng cho các cái dự án hạ tầng để cho phát triển. Và cái mà tôi cho rằng là cái việc kết quả vẫn có thể xảy ra lặp lại trong một số thời điểm năm nay, nhưng mà nó sẽ là bộ của ngân hàng thôi. Bởi vì khi mà chúng ta dành vốn cho các dự án lớn, khi mà dự án phải giải ngân trong thời gian rất là gấp vội thì rõ ràng việc mà kết quả của một số ngân hàng nó sẽ có thể áp lực quay lại, nhưng mà đấy là sẽ áp lực ở một số ngân hàng và trên của bộ toàn hệ thống. Cháu không biết là bạn đã nhận được câu trả lời của bạn. Không biết là trong cuộc sống không biết có bạn nào còn có câu hỏi mà bạn chia sẻ hay không nhỉ? Xin phép là có thể là quyết định cho bạn. First of all, I would like to thank all the speakers for beneficial and interesting speech. So, as student majoring in banking and finance, I have a question that if Vietnam is accredited by FTSE Russell or MSCI, so what weight do you think Vietnam could have in the emerging markets indexes, and how much passive capital inflow could that potentially generate? Also, after the grade, how do you expect the balance between passive ETF flows and active fund flows to evolve? And could this increase the Vietnamese market dependence on foreign capital? Thank you.
that there are pools of capital. Passive investing has been growing since the 1970s, and now we have, when you look at the big three indexing players, so Vanguard, State Street in particular, and BlackRock, these are the three biggest asset managers in the world, and you have funds like the Vanguard 500 fund, which is the world's biggest passive fund. The reality is they're going to look at the index providers, and often they'll equal weight certain indexes linked to by certain categorization. So the reality is when you upgrade an index into the new bucket, I think as Richard mentioned, the sorts of numbers, which is guideposts, you get automatic investment flows coming in, is the reality. So that's kind of the mechanism of action whereby people don't think about investing in Vietnam, they're going to invest automatically because the index is telling them to essentially. And I go back to the example of Indonesia, which was quite a striking example that showed you the kind of downside you get when you lose that status, which I think also illustrates the upside you get as well. So the reality is you get this jolt happening around the time of the inclusion. I do think the MSCI inclusion could be more important than the FTSE Russell inclusion because more money is benchmarked off the MSCI indexes than the FTSE Russell indexes. And so there's always this debate happening around the world when countries change status according to MSCI. So I think the thing to watch out for is what happens perhaps later this year in terms of the MSCI definition of Vietnam, which could be even more interesting than the promised upgrade during 2026 of FTSE Russell. I don't know if my colleagues here in Vietnam have something else to add to that. Thì thực ra câu hỏi của bạn thì rất là đơn giản, tức là bản thân là khi mà tổ chức ngân hàng thì họ đưa ra số như thế thì đa phần là việc mà phân bổ tài sản thì sẽ thành các quỹ ETF, sẽ là các quỹ về thụ động nhiều hơn, tức là họ để trách tỷ số. Thì hầu như là các phần dự báo về của các công ty chứng khoán, các phần lượng vốn đầu tư nước ngoài vào Việt Nam thì đa phần là các quỹ thụ động, ETF là bản thân là thụ động. Còn quỹ ETF thì không phải có, mà quỹ ETF họ sẽ đi còn khác, tức là cái đôi nhìn về đầu thì chúng ta đang hạn là tiêu chuẩn Việt Nam sẽ nâng lên. Quỹ classic và quỹ ETF thì họ sẽ đi vào trước, và các cái quỹ mà mang tính chất là chủ động họ sẽ đi vào sau. Thì tiêu chuẩn Việt Nam là các quỹ chủ động thì họ sẽ nhìn thấy cơ hội của Việt Nam có tiềm năng lớn, họ sẽ đi vào sau, và những cái công bằng đầu tư hay tiêu chuẩn về thị trường và những cái tiềm năng thì họ sẽ là quỹ đấy rất là nhiều. Tương lai thì hiện tại thì nó cũng khá cân bằng giữa các quỹ quy mô thì IPO nó sẽ là khá là cân bằng trên quy mô toàn cầu, nhưng mà tương lai thì có vẻ IPO nó sẽ có lợi thế hơn vì chi phí của IPO nó sẽ khá là một hoạt động khá dễ dàng, nó không cần tiêu tốn nhiều chi phí để chỉ là chi phí đất hơn. Và đi nét thì còn là sẽ là tiếp.
So it has a plan to be in a developed market category. And the template being followed is the incredible success story in South Korea. So you have that very deliberate plan by South Korea to nurture certain industries, to infuse technology, and then to drive innovation with amazing corporations like Samsung. That's the plan. And so I think in the short term, it's very hard to predict GDP growth year to year, certainly to a decimal place. Yes, the government has a plan to go to double-digit growth, but it's done it before. There was double-digit growth here in history, here in Vietnam, so I don't think it's implausible that the government can get back to double-digit growth, especially as the mega projects come to fruition. So it's quite easy to see a tourist boom happening here, for instance, as you saw happening. UAE Dubai did successfully trigger a tourist boom in their country through mega project investment. These are the sorts of things that will get there, that will drive that growth. So I think more about the long term. I don't think the markets go up, markets go down, GDP goes up, GDP goes down. I think instead of looking at the precise numbers year to year, when you look at the big picture, I look at countries all around the world. I couldn't give you another example right now of a country the size of Vietnam going through such an investment wave and at the same time growing tax receipts. This is not a debt-driven boom, it's a real boom. So I'm pretty optimistic based on looking at various economies around the world. I'm sure my colleagues have some opinions to share on this as well. Đối với câu hỏi của bạn ấy, thì thực tế thì cái này là thực tế thôi. Tức là trên Bloomberg thì là chúng ta hiểu là họ cái dữ liệu của họ ấy, họ dựa trên cái consensus forecast ấy. Và còn là Bloomberg thì họ hay lấy dữ liệu của tổ chức nước ngoài. Thì tôi theo dõi tổ chức kinh tế nước ngoài và khi họ dự báo về cái GDP Việt Nam thì họ thường hay underestimate cái tăng trưởng GDP Việt Nam. Ví dụ như là 2025 khi mà hầu hết các tổ chức kinh tế đã hầu cũng chưa tăng trưởng GDP Việt Nam 8%. Nhưng thực tế cuối cùng của chúng ta là 800. Khi mà cái kế hoạch của 2026 10% thì gần như bây giờ cũng khá nhiều tổ chức khá hoài nghi thì họ kiểu underestimate thì cái số dự báo của Bloomberg chỉ là cái tham khảo. Nhưng mà còn về thực tế thì con số tăng trưởng GDP chúng ta thấy là nó rằng chúng ta có những cái technique để chúng ta đạt được cái tăng trưởng GDP theo những kế hoạch này. Rõ ràng là cái mục tiêu 10% là mục tiêu mà chúng ta rất là kiên định và nhất là khoản phải đạt được. Thì con số đấy chỉ là con số mà theo cái cách mà các cái analyst họ dự phóng và cái cách thức để họ dự phóng dựa trên các cái assumption của họ, ví dụ như là về xuất nhập khẩu theo đúng các GDP các dòng tăng trưởng của GDP là gì, bán lẻ tiêu dùng rồi các lĩnh vực chính thì họ sẽ có model lên họ dự báo con số đó thôi. Thì đa số các model thì sẽ chạy ra con số là rất là chính nhưng mà rõ ràng ở đây thì chúng ta có cách để xử lý con số GDP. Thì em cũng xin chào hội trường và em cũng xin cảm ơn các diễn giả đã tổ chức một buổi hội thảo vô cùng chất lượng cao. Thì em có một cái câu hỏi là em thấy ở trường hợp của Pakistan vào năm 2017 cũng được tổ chức MSCI nâng hạng lên thị trường mới nổi, nhưng mà ngay sau đó thì đất nước này cũng đã bị giảm hạn vào 2021 do vướng mắc đã rút vốn và do các cái biến số vĩ mô tới từ môi trường chứng khoán của đất nước này. Thì em có đặt ra một câu hỏi là khi mà Việt Nam sắp tới cũng bước lên thị trường mới nổi thì chúng ta phải làm thế nào để quản trị được các cái chỉ số vĩ mô của đất nước Việt Nam, và cái thứ hai là nếu như bản thân chúng ta là những nhà đầu tư cá nhân thì làm thế nào có thể quản trị được những rủi ro này sao cho hiệu quả nhất? Câu hỏi của bạn thực ra tôi chưa rõ cái mục đích câu hỏi của bạn cuối cùng là gì, nhưng mà tôi thì để một câu hỏi cho Việt Nam thì tôi nghĩ là cái xác suất đấy nó rất là ít, ở thế giới chắc là một mình và Pakistan là có hơn. Thì ở đây câu hỏi của bạn thì tôi nghĩ là bạn có thể câu hỏi không khó trả lời, bạn chỉ là về
cao nhất ở Việt Nam thì kinh doanh ngân hàng rất là khó xảy ra. Còn mục tiêu của chúng ta chẳng hạn đó là bây giờ là FTSE Russell, còn cái 2030 là MSCI là tiêu chính. Và cái phần câu hỏi thứ hai của bạn về cái quản trị rủi ro thì tôi nghĩ là rất là tôi hiểu của bạn có hỏi rất là hiệu ứng về thiên nga hay không. Thì cái việc là thiên nga thì rõ ràng là ở đây kinh nghiệm tôi chia sẻ kinh nghiệm của chúng tôi làm nghề bản thân về các khách hàng của chúng tôi thì cái việc dự báo thiên nga thì gần như là rất là khó. Câu chuyện tôi hẳn chia sẻ thì rất là khó. Thì nếu như ta sẽ thì câu hỏi là thiên nga nếu là toàn thế giới nói chung hỏi là thiên nga là sao thì chúng ta đang nhiều tới tôi như đầu tiên trong cái toàn cầu như thế là cái cả sự sử dụng và có rất bất ngờ những bất ngờ là chúng ta phải báo trước hỏi thiên nga. Còn để thiên nga thì chúng ta phải báo trước là chúng ta phải chấp nhận. Cái thứ hai là để làm gì để phòng ngừa cho thiên nga thì chúng ta khi chúng ta chấp nhận rồi rõ ràng là chúng ta phải chấp nhận nó và cách phòng ngừa chúng ta cũng nhất định là ở đây chúng ta đang làm chủ đề về cái phân tích tài sản cổ phiếu thôi, nhưng mà rõ ràng là các bạn ở đây thì bây giờ các kênh tài sản của tài sản rất là nhiều và tôi cũng tư vấn khuyên các bạn là không chỉ lớp quan tâm không chỉ học CFA không chỉ học ra một phân tích tài sản mà sau này các phân tích tài sản khác ví dụ cả forex hay là crypto hay là các phân tích tài sản chúng ta có thể cả những cái kênh về vàng hay là các cái kênh khác rất là nhiều, vì là ở đây chúng ta phải các kênh sẽ liên thông với nhau. Tại vì sao? Vì là về thế giới bây giờ sẽ là câu chuyện về cái việc mà các kênh ngân hàng liên thông rất là nhiều. Khi chúng ta bị đau kít thì sẽ có tính liên thông các loại tài sản rất nhiều. Thì chúng ta khi mình bị đau kít thì chúng ta hiểu liên thông thị trường, chúng ta sẽ chúng ta phòng vệ, chúng ta hiểu luật tài sản an toàn để chúng ta phòng rủi ro. Cách tốt nhất để chúng ta phòng rủi ro chúng ta có hiểu luật tài sản. Thậm chí đến bây giờ sau khi cuộc chiến tranh Mỹ Iran xảy ra, cái câu chuyện phòng rủi ro rất là khác. Thì trước đây chỉ chúng ta phân bổ rất tài sản an toàn như vàng, đô la và chúng ta yên tâm đúng không? Ví dụ như là chiến tranh chắc chắn vàng sẽ tăng, đô la sẽ giữ giá, không bây giờ hoàn toàn khác. Cái câu chuyện bây giờ rất là khác. Chúng ta phân bổ tài sản vàng, rõ ràng là vẫn vàng rồi chiến tranh Mỹ Iran xảy ra vàng giá, nó không có tiền lệ. Các bạn học trong nhà trường rất kỹ khi học như thế nhưng rõ ràng như thế. Còn giải thích vì sao? Vì là tại sao rất là đơn giản, vì ví dụ như vàng là cái kênh tài sản cũng yêu năng yêu asset, cho nên tài sản nó có yêu gì cả, nó chỉ có sự lên giá và cái thứ thì giá rất là cao. Nhưng mà khi chiến tranh Mỹ Iran xảy ra thì chắc chắn là khi giá dầu tăng thì giá lạm phát tăng thì các kênh đầu tư lãi suất có yêu trái phiếu hoặc các kênh có lãi suất ngoài tiền gửi chắc chắn sẽ tăng. Thì khi mà so sánh các bạn khi kênh mong yêu bây giờ các điều khác lên đến 80% thì ra họ sẽ soát được các kênh. Đấy là cách phòng ngừa rủi ro, và cách phòng ngừa rủi ro thì rất khác với lại các cái giai đoạn trước, và mỗi giai đoạn rất khác nhau rất là nhiều. Thì cách phòng ngừa rủi ro chỉ là giảm thiểu rủi ro nâng cao cái phòng ngừa cách được đâu. Trước đây thì chúng ta đa dạng hóa tài sản, chúng ta tránh rủi ro, thậm chí nếu chúng ta phân bổ vào bất động sản thì có sẽ là rất là tốt và rất là tốt, thì nó kéo tổng thể cái tài sản của chúng ta tốt. Nhưng bây giờ chúng ta phân bổ chính xác thì nó vẫn bị lỗ như bình thường. Tất cả chúng ta cầm vàng nhưng mà rõ ràng là chính sách xảy ra chúng ta chắc là khá. Câu hỏi của bạn thì nó không chỉ là của anh Dương ạ. Các bạn thì biết các bạn sử dụng rất là nhiều câu hỏi, tuy nhiên thì do về chương trình có hạn nên là mình sẽ ưu tiên 2 câu hỏi cuối cùng nhá. Mình có thể nhìn thấy 2 câu trên cánh tay cuối cùng câu hỏi ngày hôm nay đúng không ạ? Ok, mình Okay, so the question is, will ESG disclosure be mandated after the market is upgraded? No, I don't think that you can assume that. I think there are a lot of drivers around ESG disclosure. One thing that may be more powerful than mandating disclosures is that
You will have a significant investor base who are interested in understanding all risks and opportunities, and that will include sustainability issues. I also note that Vietnam is launching an emissions trading system, so you're getting a carbon market, and people will be very interested in understanding, certificates and taxes, whatever the structures are that are behind that emissions trading system. So I think the way to think about it is, what are investor expectations going to look like? And possibly from some US investors, you're not going to see sustainability disclosure requirements, although I suspect that in the US, people are still interested in anything that constitutes material risk. So I would prepare for expecting an understanding of disclosures that are available. So that's the first thing. The second thing is, because of big data, machine learning, and AI, investors increasingly can fairly accurately predict what emissions from a particular business might be in scopes 1, 2, and 3. So I know several businesses, their full-time business is providing emissions data where disclosures don't happen. So I think from an investor perspective, you should understand, well, what do disclosures mean if you have them? And if you don't have them, what are emissions and sustainability trends looking like? And how does that affect value and future performance? So I hope I've answered your question. I think I don't think there's necessarily going to be mandated disclosure. There will possibly be ISSB's, 1 and 2 disclosures, but how far those disclosures will go, I think is hard to predict. It's probably better to think what investors need, and they probably need sustainability disclosures from a market like Vietnam, which is very climate exposed. Thank you very much for your answer. Bây giờ mình sẽ đi đến câu hỏi cuối cùng của ngày hôm nay nhé. Xin mời Đức đang ở phía dưới khán phòng ngày hôm nay là thấy bạn trở thành câu hỏi trước rồi ạ. Và có vẻ là các sinh viên cũng có rất là những câu hỏi. Xin mời bạn. Đầu tiên xin chào các diễn giả đã dành thời gian đến buổi tọa đàm ngày hôm nay. Em là Phương Anh, lớp công nghệ tài chính 67B. Theo em được biết thì từ năm 2026 đến 2028 thì Bộ Tài chính đang có những quy định để chuyển đổi chu kỳ thanh toán trong thị trường từ T+2 xuống T+0. Thì em có 2 câu hỏi như sau. Một là nút thắt lớn nhất về mặt công nghệ và pháp lý hiện tại thì chúng ta chưa thể áp dụng ngay cơ chế T+0 là gì? Và việc áp dụng cơ chế T+0 và gỡ bỏ pre-funding thì có ý nghĩa quyết định như nào đến việc mục tiêu nâng hạng thị trường chứng khoán Việt Nam? Em xin cảm ơn. Không biết sao câu hỏi có đấy. Cái này liên quan đến cơ chế thị trường, và cái này thì ra cơ quan quản lý sẽ trả lời hơn. Nhưng mà tôi thì tôi làm trong này thì tôi không hiểu được những vấn đề rồi khúc mắc này. Thực ra thì khi mà nâng hạng thì cái tiêu chuẩn về cái MSCI thì cái tiêu chuẩn về T0 hay là pre-funding nó không phải là tiêu chí then chốt để mà quyết định cho nâng hạng. Thì với các bạn là Việt Nam đã approve được cái việc nâng hạng lên FTSE Russell rồi, thì các bạn chúng ta không vướng cái gì cả pre-funding hay gì đấy, hay T0 nữa chuẩn bị vào T0. Nhưng mà cái vấn đề thì đã thông qua rồi, và cái việc chúng ta MSCI thì chúng ta còn phải làm rất nhiều bước liên quan đến về cơ chế thanh toán trung tâm. Thì cái đấy mới là cái key của MSCI. Và về FTSE Russell thì các bạn chúng ta đã liên quan đến cái chúng ta bắt hết các tiêu chí rồi. Và trong các tiêu chí của bạn nói thì nó không có gì liên quan đến việc về T0 hay là pre-funding, phải có quan trọng. Còn bản thân các thị trường đã phát triển như là Mỹ cũng không phải là T0. Đây chu kỳ thanh toán cổ phiếu là tôi nhớ là T1 cái gì đấy. Còn chu kỳ về tiền là T0, chu kỳ về cổ phiếu về tài khoản thì T1 đấy. Và một số thị trường khác không nhất thiết cứ phải T0 thì mới phải là thì mới cần nâng hạng nữa. Xin cảm ơn. Vâng, và xin cảm ơn các vị diễn giả chúng ta
Và câu hỏi cuối cùng vừa rồi cũng đã kết thúc phần Q&A trong buổi chiều ngày hôm nay, và xin mời quý vị khán giả chúng ta sẽ chuyển về vị trí chính thức của mình ạ. Lần nữa xin chân thành cảm ơn ạ. On behalf of the students, we'd like to sincerely thank our teachers, sponsors, directors, and sharing those with us. Thank you so much. Appreciate it. Thanks. Vâng, và ngay sau đây thì trên màn hình chúng ta sẽ cùng đến với mã QR khảo sát, và xin mời các bạn sẽ cùng quét mã QR và nhìn khảo sát nhanh nhất có thể, và có điều đồng ý, cái nói là đồng ý với các bạn rằng ai nhìn nhanh nhất thì sẽ nhận được một phần quà là khóa học là giảm phiếu hỗ trợ giảm giá 1 triệu đồng vào các khóa học của SAPP Academy. Vậy nên là xin mời các bạn sẽ cùng hoàn thành khảo sát của ngày hôm nay. Cùng với đó thì cũng rất vui khi slide trình bày cũng như là video report của ngày hôm nay cùng với các tài liệu quyền của SAPP Academy cũng sẽ được có sau khi các bạn hoàn thành xong khảo sát này. Bây giờ xin mời tất cả chúng ta sẽ cùng hoàn thành đầy đủ khảo sát ngày hôm nay. Vâng, và như các bạn có thể thấy thì chúng ta sẽ có rất nhiều phần quà đặc biệt dành cho các bạn sinh viên đặc biệt hướng dẫn. Chúng ta sẽ có 5 cashback voucher trị giá 500.000 đồng, 5 bình sinh nhật cá nhân và voucher sẽ có thời hạn 48 giờ dành cho các sinh viên đăng ký khoa học CFA tại SAPP sớm nhất kể từ khi sự kiện hôm nay kết thúc. Và sau khi đến form thì chúng ta cũng sẽ được nhận được sai sinh nghiệm, report sinh nghiệm, bộ tài liệu định giá dự án qua mô hình DCF và WACC, và bộ tài liệu QCFA Level 1, bộ tài liệu kế hoạch đột phá CFA Level 1 trong 6 tháng, bộ tài liệu từ điểm 10 môn CFA Level 1, và bộ tài liệu thứ 3 cơ hội nghề nghiệp khi sở hữu chứng chỉ CFA, tài khoản học thử miễn phí CFA online tại SAPP trong vòng 7 ngày, và đồng chí học viên thành công trong chặng đường chinh phục CFA với những thông báo vô hấp dẫn dành cho các bạn hoàn thành xong khảo sát ngày hôm nay. Và xin mời các bạn sẽ dành một tí thời gian để cùng hoàn thành khảo sát này ạ. Đây cũng là một phần rất quan trọng để SAPP Academy cũng như là CFA sẽ cùng phát triển hơn nữa sau khi chúng ta có được dữ liệu của khảo sát xong ạ. Vâng, xin mời các bạn sẽ cùng hoàn thành khảo sát và sẽ dành thời gian và dành tâm lực của mình có thể đưa ra những lựa chọn câu trả lời chính xác nhất. Quý vị thân mến, và trong lúc các bạn đang làm khảo sát thì buổi hội thảo ngày hôm nay, hội thảo Nâng Hạng Thị Trường 2026 Dịch Chuyển Dòng Vốn Nâng Chuẩn Kỹ năng hiểu rõ đường nghề